Kính chào toàn thể các bạn, các quý thầy cô, các bạn sinh viên, các anh chị đang hành nghề luật sư tại các công ty luật hay là các doanh nghiệp. Chúng ta sẽ quay lại với buổi talk show VF hàng tuần vào thứ Sáu. Và các bạn ơi, nếu mà chúng ta sẽ bắt đầu buổi talk show này trong khoảng 5 phút nữa, nên là nếu mà chúng ta còn đang sử dụng xem buổi talk show của VF trên Facebook thì chúng ta vui lòng là chúng ta truy cập vào đường link Zoom mà chúng tôi đã gửi cho các bạn đăng ký tại cái link đăng ký, và các bạn có thể truy cập vào đường link Zoom này để tham gia đặt câu hỏi trực tiếp với các vị khách mời của buổi talk show ngày hôm nay các bạn nhé. Những bạn mà chúng ta không trong quá trình mà chúng ta diễn ra buổi talk show thì các bạn lưu ý giúp tôi là chúng ta sẽ không bật cam và bật mic. Chúng ta sẽ chỉ bật cam và bật mic khi mà chúng ta được mời phát biểu đặt câu hỏi ở phần cuối chương trình là phần Q&A. Và trong quá trình mà chúng ta diễn ra buổi talk show, nếu mà các bạn có câu hỏi hoặc có những cái vấn đề nào cần trao đổi với các diễn giả mà các bạn chưa gửi vào email hay chưa gửi vào link đăng ký thì các bạn có thể chat trực tiếp trên phần chat Zoom, và chúng tôi sẽ đọc các câu hỏi của các bạn cũng như là sẽ gửi đến cái câu hỏi này cho các diễn giả để các diễn giả có thể trả lời cho các bạn một cách trực tiếp nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu buổi talk show trong khoảng 2 phút nữa. Những bạn nào mà chúng ta còn đang xem buổi talk show này trên Facebook thì chúng ta vui lòng truy cập vào đường link Zoom mà chúng tôi đã gửi cho các bạn trước đấy để chúng ta có thể có cơ hội được đặt câu hỏi trực tiếp với các vị khách mời và có cơ hội được nói chuyện cũng như là được trao đổi về cái chủ đề tài sản ảo rất là hấp dẫn ngày hôm nay. Như các bạn đã biết thì VF vẫn đang tiếp tục tuyển sinh khóa học giới thiệu khóa học trọng tài nâng cao chuyên sâu trọng tài quốc tế và trọng tài Việt Nam sẽ được tổ chức vào tuần sau. Và chúng tôi cũng đang trong quá trình tuyển sinh và cũng đã lựa chọn ra được rất là nhiều những bạn học viên ưu tú để tham gia buổi khóa học này, khóa học được tổ chức sắp tới. Và chúng tôi cũng chỉ còn hơn một tuần nữa để tuyển sinh khóa học này thôi. Vì vậy là nếu những bạn nào mà chúng ta còn đang đăng ký, còn đang đăng ký, muốn đăng ký khóa học thì chúng ta vui lòng là chúng ta hãy xem cái thông tin về khóa học trên fanpage. Và điều kiện tiên quyết là các bạn sẽ phải hoàn thành một bài thi hoặc là các bạn đã tốt nghiệp, đã hoàn thành bài kiểm tra của khóa cơ bản trước đó thì các bạn sẽ đủ điều kiện để đăng ký khóa nâng cao lần này. Nên là các bạn lưu ý giúp tôi là chúng ta sẽ chỉ còn hơn một tuần nữa thôi để đăng ký khóa học này thôi nhé. Nếu mà các bạn có những câu hỏi hay có những thắc mắc nào liên quan đến khóa học nâng cao mà chúng tôi sắp tổ chức tuyển sinh sắp tới thì các bạn cũng có thể hỏi chúng tôi qua fanpage của VF hoặc là qua email admin@vf.vn. Chúng tôi sẽ trả lời cho các bạn những câu hỏi liên quan đến khóa học cũng như là liên quan đến học phí của khóa học nhé. Và các bạn lưu ý là chúng ta sẽ cố gắng đăng ký khóa học càng sớm càng tốt, bởi vì chúng ta còn cần có một bài kiểm tra để đủ điều kiện tham gia vào khóa học nữa. Nên là các bạn lưu ý giúp mình vấn đề này. Và đương nhiên là khi mà chúng ta tham gia khóa học thì chúng ta cũng sẽ có cơ hội được học các giảng viên, những vị khách mời trong suốt quá trình diễn ra talk show vừa rồi, cũng như là chúng ta cũng sẽ có cơ hội được tiếp cận với lĩnh vực trọng tài và nhiều góc độ một cách chuyên sâu hơn. Và tôi hy vọng rằng là đây cũng sẽ là một cơ hội rất là tốt dành cho tất cả những bạn mà chúng ta đang quan tâm đến lĩnh vực trọng tài, cũng như là những bạn muốn nâng cao hơn các kỹ năng, các kiến thức liên quan đến lĩnh vực trọng tài. Còn bây giờ thì chắc không để các bạn tham gia buổi talk show ngày hôm nay phải chờ đợi lâu hơn nữa. Chúng tôi xin phép được bắt đầu buổi talk show của VF diễn ra vào thứ Sáu hàng tuần. Xin chào mừng toàn thể các bạn, các anh chị, các quý thầy cô đang có mặt trong link Zoom của VF
đang theo dõi trực tiếp buổi talk show của VApp trên link Zoom, cũng như là đang theo dõi trực tiếp buổi talk show của VApp trên phần chia sẻ trực tiếp tại Facebook và fanpage của VApp. Rất là hân hạnh khi hôm nay tôi lại được có mặt để hướng dẫn chương trình, cũng như là tham gia hỗ trợ làm MC của buổi talk show VApp ngày hôm nay. Và như chúng tôi cũng đã chia sẻ trong suốt quãng thời gian tuần vừa rồi về chủ đề của buổi talk show và về những vị khách mời của talk show, thì chúng ta hôm nay sẽ có sự tham gia của 3 vị khách mời vô cùng nổi tiếng và vô cùng có nhiều những cái kinh nghiệm trong lĩnh vực trọng tài tại Việt Nam cũng như là trên thế giới. Và vị khách mời đầu tiên mà chúng tôi muốn giới thiệu đó chính là xin lỗi các bạn, hình như là đường truyền của tôi hơi có vấn đề một chút ạ. Tôi xin nhắc lại một chút. Và vị khách mời đầu tiên mà chúng tôi muốn giới thiệu đó chính là thầy Cao Nhật Anh. Thầy Cao Nhật Anh thì hiện tại đang là giảng viên của Học viện Tư pháp. Thầy cũng là trọng tài viên của Trung tâm Trọng tài phía Nam SCAC, và thầy cũng đang là luật sư tại một công ty luật Hà Long. Và trước đó thì thầy cũng đã có rất là nhiều năm kinh nghiệm làm trong các công ty luật, làm trong doanh nghiệp với vị trí là tư vấn pháp lý cho doanh nghiệp. Và với những cái vị trí và vai trò hiện tại thì tôi rất là hy vọng rằng là buổi chia sẻ hôm nay thì thầy cũng sẽ có rất nhiều những cái đóng góp, những bài học lesson learned dành cho tất cả các bạn tham gia buổi talk show ngày hôm nay về vấn đề tài sản ảo. Và rất cảm ơn thầy đã nhận lời mời tham dự buổi talk show của VApp ạ. Thế thầy có thể gửi lời chào đến tất cả các bạn tham gia buổi talk show hôm nay được không ạ? Xin kính chào tất cả mọi người. Hôm nay tôi rất là vinh dự được tham dự cái buổi talk show, và rất cảm ơn mọi người đã dành cho về VApp cũng như là tất cả các diễn giả ở đây những thời gian quý báu vào một buổi tối cuối tuần của mình để chúng ta có thể chia sẻ một chủ đề và rất là thời sự và rất là nóng trong cái thời buổi công nghệ 4.0 như hiện nay. Dạ vâng, cảm ơn thầy. Và một vị khách mời tiếp theo mà chúng tôi muốn nhắc đến trong buổi talk show ngày hôm nay đó chính là bác Anil Changrot. Hiện tại thì bác đang là hòa giải viên tại Trung tâm Hòa giải tại Singapore, và bác cũng đang là trọng tài viên tại Trung tâm Trọng tài AIC. Và hiện tại thì bác cũng đang là luật sư điều hành tại một công ty luật hết sức nổi tiếng do bác thành lập, và cũng là bác điều hành quản lý, đó là công ty luật Chang Arrow Chamber LLC. Và bác cũng đã có rất là nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực pháp lý cũng như là trong lĩnh vực trọng tài và hòa giải, và rất là vinh dự khi hôm nay VApp lại được sự chấp nhận của lời đồng ý cũng như là lời chấp thuận của bác để có thể có cơ hội VApp có cơ hội được mời bác tham dự với tư cách là khách mời vô cùng đặc biệt trong buổi talk show ngày hôm nay. I would like to introduce special guest Anil Changrot. He manager director at Changrot Chamber LLC and Changrot International Consultancy. He is an accredited mediator with the Singapore Mediation Center and Asian International Arbitration Center (AIAC), Vietnam International Commercial Mediation Center, and Singapore Family Justice Court. He trained as investor state mediator by Center of Effective Dispute Resolution with the International Center of Settlement of Investment Dispute and recognized by the International Mediation Institute. And he an adjudicator with the AIAC. And thank you, Annie, for accepting our invitation, and thank you for attending with VApp today. Yes, Annie, welcome. Thank you. Thank you, Annie. Can you say hello for all participants, and can you share emotion when you are inviting VApp also? Yeah. Thank you very much for this kind invitation. This is, my buddy Tony has asked me to come speak to you. By the way, today is my national is my New Year, right? So it also happens to be a Good Friday and a holiday. So I had family over, and I only finished up my slides just now. And I think it's a really quite exciting discussion that we're going to have. And I'm looking forward to seeing all the presenters and Q&A as well. So hang in there. Thank you very much for joining us on a Friday evening.
and we'll see how it goes. Thank you. Thank you, Mr. Ani, and I think all participants will receive and many learn lessons from you. So I'm so sorry because I have to speak English and Vietnamese to because Vietnamese understand clearly your sharing, my sharing and guest sharing. So yes. Và chúng ta sẽ tiếp tục với một vị khách mời tiếp theo. Đó là thầy Hà Công Anh Bảo. Tuy nhiên thì hiện tại thì chúng ta sẽ được gặp lại thầy trong ít phút nữa, bởi vì là thầy đang có một chút trục trặc về đường truyền, và chúng ta sẽ có thể được gặp lại thầy Hà Công Anh Bảo, và chúng tôi sẽ tiếp tục phần giới thiệu về thầy Hà Công Anh Bảo ở ít phút nữa nhé. Và một vị khách mời cũng như là một moderator vô cùng quen thuộc của các buổi talk show của VF, chúng ta không thể quên được và không thể thiếu được, đó là anh Nguyễn Trung Nam. Và chắc là chúng tôi cũng sẽ không phải giới thiệu nhiều với anh Nguyễn Trung Nam nữa, bởi vì anh cũng đã rất là quen thuộc đối với các buổi talk show của VF rồi, và rất là cảm ơn anh Nam khi mà đã mời các vị khách mời vô cùng nổi tiếng đến tham gia buổi talk show, cũng như là đã giúp cho VF có được một buổi talk show trọn vẹn và có những cái chủ đề hấp dẫn nhất. Và rất là cảm ơn anh Nam ạ. Cảm ơn MC Vân Anh. Tôi thì tuần nào tôi cũng lên sóng, cho nên là chắc bản mặt tôi nó cũng quen thuộc các bạn quá rồi, nhất là các bạn mà lên nhiều buổi. Tôi chỉ có một cái nói nhanh với cả Anil để giải thích với mọi người là sẽ có cái phần của Anil thì chắc là sẽ nói bằng tiếng Anh, và sẽ có một cái transcript bằng tiếng Việt nhanh để cho các bạn mà không theo kịp tiếng Anh thì các bạn nghe. Thế còn lúc mà hỏi đáp thì tôi sẽ hỏi đáp luôn Anil bằng tiếng Anh. Anil, we are going to present in Vietnamese, but on your That's part, we will ask you in English, and we will have some like quick Zoom translation. That's fine. Applying technology of Zoom a little bit. I'm watching the translation now going on at the moment, so I follow. Thank you. Yeah, and give you a little bit more favor. My presentation is made in English. I will speak in Vietnamese, but you will see the presentation in English, so you know what I am going to talk about. Yeah. Xin cảm ơn các bạn. Vâng, cảm ơn anh Nam. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được bắt đầu buổi talk show ngày hôm nay với phần giới thiệu về chủ đề của buổi talk show này. Và như các bạn cũng đã biết thì chủ đề của buổi talk show ngày hôm nay đó là về vấn đề tài sản ảo trong lĩnh vực trọng tài, các vấn đề pháp lý và thực tiễn, arbitration for digital assets, problem and solution. Và với cái chủ đề ngày hôm nay thì chúng tôi cũng đã nhận được rất là nhiều các cái sự đăng ký cũng như là các câu hỏi từ các bạn tham gia buổi talk show này. Và để hiểu rõ hơn về chủ đề này cũng như là hiểu rõ hơn về nguyên nhân tại sao chúng tôi lại có một buổi talk show liên quan đến đề tài này, và tôi nghĩ rằng đây cũng là một đề tài cũng khá là mới tại Việt Nam, nhưng mà cũng đã được các nước nước ngoài cũng như là các nước ở trên thế giới bàn luận nhiều rồi. Tuy nhiên thì ở Việt Nam thì tôi nghĩ là cũng chưa được nhiều cho lắm. Vậy thì để biết rõ về lý do này thì chúng tôi sẽ xin mời anh Nam sẽ có phần chia sẻ về chủ đề ngày hôm nay ạ. Cảm ơn Vân Anh. Ngày hôm nay thì tôi sẽ cố gắng là tránh nói nhiều về mặt pháp lý, bởi vì hiện nay là chúng ta có ít nhất là 2 chuyên gia sẽ chia sẻ chúng ta về pháp lý của Việt Nam, và một chuyên gia sẽ chia sẻ về pháp lý của nước ngoài. Cho nên là tôi sẽ nói nhiều hơn cái background, cái câu chuyện bắt đầu, để cho các bạn có một ít những cái thông tin để cho những cái người còn chưa quen thuộc với cả blockchain hay là Bitcoin hay là crypto, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ có một cái khái niệm cơ bản trước khi mà chúng ta đi sâu vào cái việc là tại sao chúng ta lại đi cãi nhau với nó, đúng không ạ? Thì để bắt đầu thì tôi sẽ chia sẻ nhanh cái slide của tôi. Không biết là các bạn đã nhìn thấy cái slide của tôi chưa? Vân Anh có nhìn thấy cái slide? Vâng, em nhìn thấy ạ, em nhìn thấy rồi ạ. Tôi sẽ cố gắng nói không quá 10 phút. Nếu mà lỡ có quá 10 phút một chút thì cũng mong các bạn thông cảm. Bitcoin ấy, thì chúng ta hay nghe khái niệm đào Bitcoin, đúng không ạ? Thế Bitcoin nó là cái gì và tại sao nó lại gây ra nhiều tranh cãi như thế, đúng không ạ?
Vào khoảng năm 2007 2008 thì có một cái nhóm những cái người mà cũng rảnh việc, ông Satoshi, thực ra ở đây tên thì ta Satoshi nhưng mà trên thực tế thì chúng ta cũng không biết đấy là một người hay một nhóm hay là những ai cả, đúng không ạ? Thì người ta đã thiết kế ra một cái hệ thống trading, một cái hệ thống giao dịch mà những cái người mà nó gọi là cái hệ thống mà phi tập trung. Nó khác với cả cái hệ thống mà truyền thống của chúng ta là cái hệ thống giao dịch trao đổi tập trung, đúng không ạ? Và người ta gọi nó là blockchain. Sau đó thì cái Bitcoin.org nó đã được đăng ký. Thì cái đồng chí Satoshi hay là cái nhóm mà người ta tự đặt tên là Satoshi này, thì họ đẻ ra cái Bitcoin này ban đầu với cả cái mục đích rất là đơn giản, là họ thấy rằng là các cái đồng tiền hiện tại hay là các cái trao đổi giao dịch tài sản hiện tại nó đều bị một cái điểm yếu, đó là cái điểm yếu là nó thuộc vào cái hệ thống centralized, tức là hệ thống nó tập trung, và nó phải có một cái bên trung gian như là một ngân hàng hay là một cái trung tâm chứng khoán, đúng không ạ? Nếu mà chúng ta giao dịch chứng khoán thì phải qua trung tâm chứng khoán, đúng không ạ? Rồi chúng ta có phải qua một cái trụ sở nào đó, một cái người trung gian ở giữa, đúng không ạ? Và vì vậy cho nên là nó đặt ra nhiều các cái vấn đề khó khăn. Và cái khó khăn của nó thì nó dễ hiểu là nếu như mà người ta làm giả, hay là người ta ví dụ như là ta hay gọi là giao dịch kép đấy, đúng không ạ? Chúng ta làm cái giao dịch kép là chúng ta cùng một người có thể ví dụ cùng một cái tài sản có thể là có 2 người bị đăng ký trùng, đúng không ạ? Hoặc là có những cái sự giả dối ở trong cái giao dịch đấy, thì chúng ta không thể phát hiện được nếu người ta làm giả, hoặc là người ta thực hiện các cái giao dịch mà nó có sai lệch, đúng không ạ? Người ta có thể thay đổi và sửa đổi nó. Và vì vậy cho nên là những cái người này nghĩ ra một cái cách để người ta có thể tránh được việc đó bằng cách là tạo ra một hệ thống phi tập trung, có nghĩa là không có một cái trung tâm, không có nằm trên một cái hệ thống chung, mà nó sẽ tại sao tôi không bấm được cái này đây, nó sẽ dựa trên cả một cái chuỗi các cái block, người ta gọi là blockchain, đúng không ạ? Blockchain thì gồm 2 chữ là gồm chữ block và chữ chain, đúng không ạ? Thì cái chữ block có nghĩa là người ta mã hóa nó vào thành một cái cục trong một cái giao dịch, và khi người ta đưa nó vào thành một cái cục đấy thì nó có các cái người ta gọi là các cái node. Thì các cái node này là những cái dấu chấm hỏi các bạn thấy đấy. Thì thay vì là một cái giao dịch mà một cái người A thực hiện, một cái giao dịch trading, cái giao dịch đấy nếu như mà một cái giao dịch thông thường thì nó sẽ thông qua một cái nhà, ví dụ như là nhà mua bán vàng, đúng không ạ? Thì ra ta sẽ có trung tâm mua bán vàng, sở giao dịch chứng khoán thì nó sẽ giải quyết cái vấn đề chứng khoán, đúng không ạ? Rồi nếu mà là đất đai thì nó sẽ thông qua cái sở giao dịch nhà đất, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ không qua bất kỳ cái trung tâm nào như vậy, mà một cái giao dịch của từ A đến B nó sẽ thông qua một cái block, nó sẽ được mã hóa vào trong một cái block, và cái block này sẽ được thông báo cho tất cả các cái thành viên, những cái nodes ở trong cái network, đúng không ạ? Và những cái nodes đó thì họ sẽ copy những cái thông tin của cái block này, và sau đó cái block này sẽ được gắn vào trong một cái chain của các cái block đang có sẵn, đúng không ạ? Và vì vậy cho nên là cái giao dịch này nó được chuyển sang cho B, mà tất cả các cái thành viên ở trong cái cộng đồng đó nó đều được inform. Cái lợi thế của cái cách giao dịch này là gì? Là nó phi tập trung, có nghĩa là nếu như mà chúng ta cần kiểm chứng hoặc là cần xem một cái giao dịch nào mà nó là giao dịch sai hay là giao dịch bị lừa dối, thì tất cả các cái thông tin mà được lưu trữ ở trong các cái nodes ở trên network, nó sẽ kiểm chứng lại và nó sẽ xác nhận theo số đông là cái giao dịch này là giao dịch sai, và nó sẽ hủy bỏ cái giao dịch đấy. Thế vì vậy cho nên là giao dịch mà được encrypted bởi cái Bitcoin nó sẽ là một cái giao dịch mà rất khó để có thể phá vỡ, đúng không ạ? Đấy, thì nếu mà chúng ta xem xét và so sánh giữa cái giao dịch truyền thống, tức là cái trading truyền thống, và cái trading mà dựa trên cái công nghệ Bitcoin, cái công nghệ blockchain, thì rõ ràng cái công nghệ blockchain này nó sẽ làm cho chúng ta biến mất các hệ thống ngân hàng, biến mất các cái hệ thống mà phải quản lý hay là quản trị như là các cái sàn mà chúng ta đang có. Và vì vậy nên là trong những năm gần đây thì cái sự phát triển của cái tiền ảo
nó đã phát triển từ cái Bitcoin là từ cái công nghệ cái công nghệ ban đầu của cái tiền Bitcoin, đúng không ạ, là nó là cái đồng tiền đầu tiên. Sau đó nó đã phát triển thêm rất là nhiều các cái đồng tiền khác nữa. Và cái Bitcoin này thì với cả cái tư cách là một cái giao dịch mà nó phi tập trung thì nó giữ được cái giá trị, bởi vì là nó có cái số lượng hữu hạn. Ví dụ như là đến năm 2140 thì sẽ có 21.000 Bitcoin được lưu hành, và nó giống như là vàng vậy, người ta sẽ lưu trữ nó, người ta cung nó một cách có hạn, và người ta sẽ cho những cái người đào Bitcoin, tức là những người xử lý các cái thuật toán ấy, là những cái người đó sẽ được thưởng những các cái điểm Bitcoin giảm dần. Và vì vậy cho nên là khi mà nó cứ giảm dần, cứ 4 năm là nó lại giảm đi một nửa, thì cái con số các cái Bitcoin mà được dành cho những người mà đi đào Bitcoin nó sẽ thấp dần đi, đến khi mà cái quy luật cung cầu nó làm người ta không còn muốn đào Bitcoin nữa thì nó sẽ đạt được cái mức độ cân bằng. Và vì vậy cho nên là cái thuộc tính đó của Bitcoin làm cho nó không thể nào kiểm soát được bởi bất kỳ một người nào trên thị trường, đúng không ạ? Không có một chủ thể nào có thể điều khiển được Bitcoin, và nó không bị làm giả được. Và cái chi phí giao dịch thì nó cũng rất là thấp, vì nó không có những cái trung tâm trung gian, những cái người giao dịch, và không có các cái giao dịch phí, và nó có thể được thực hiện trên toàn cầu, và nó không gây ô nhiễm môi trường. Bởi vì là cái hệ thống máy tính xử lý dữ liệu của Bitcoin nó là các cái máy tính mà cái chi phí điện năng của nó rất là thấp. Thế thì cái dữ liệu của Bitcoin nó được mã hóa như chúng ta nhìn thấy, thì nó thông qua một số các cái mạng lưới, và chúng ta trước khi mà cái Bitcoin nó được đưa lên thị trường ấy, để mà được cái mạng lưới nó chấp nhận, thì một cái khối Bitcoin như là chúng ta nhìn thấy lúc nãy ấy, thì nó phải được thực hiện một cái công việc nó gọi là proof of work. Thì nó yêu cầu là các cái thợ đào sẽ tìm kiếm các cái người ta gọi là hàm băng mật mã học đấy, tiếng Anh gọi là hash đấy, và tạo ra một số các cái thuật toán, và các cái thuật toán này nó gọi là proof of work, phải dùng các cái máy rất là mạnh để có thể đào được Bitcoin. Và sau này thì Bitcoin đào càng ngày càng khó, đúng không ạ, như tôi đã nói. Và hiện nay thì đến thời điểm hiện tại thì các doanh nghiệp đã chấp nhận Bitcoin trên cái giao dịch là rất là lớn. Tức là cái số lượng các cái Bitcoin mà đã được các doanh nghiệp, đầu tiên là cái Bitcoin đầu tiên được chấp nhận để thanh toán nó là một cái bánh pizza, đúng không ạ? Thì cho đến nay thì nó được chấp nhận khoảng hơn 120.000, tức là các cái doanh nghiệp mà chấp nhận sử dụng thanh toán bằng Bitcoin. Và các bạn biết là khi mà Bitcoin nó được chấp nhận là một cái thanh toán như là một đồng tiền, thì nó trở nên có giá trị, mặc dù nó chỉ là các thuật toán, đúng không ạ? Nhưng mà vì nó được người ta có thể quy đổi được thành tiền, cho nên là nó trở thành một cái tài sản có giá trị. Và sau này chúng ta sẽ nói về cái chuyện là cái giá trị của nó có được coi là tài sản hay không, nhưng mà ít nhất là nếu như các bạn có thể quy ra tiền thì có nghĩa là chúng ta có thể dùng nó để chúng ta biến thành tiền rồi chúng ta mua các cái khác, đúng không ạ? Hiện tại thì ở Việt Nam thì chúng ta vẫn chưa chấp nhận Bitcoin, nhưng mà ở nước ngoài thì như tôi nói là đã có rất là nhiều các cái nơi, các cái tổ chức người ta đã chấp nhận Bitcoin, và thậm chí các cái chính phủ của các nước thì họ cũng đã chấp nhận Bitcoin như là một cái dạng tiền tệ. Ngoài ra thì đã có cái sự phát triển các cái hình thức mới ở trên cái hệ điều hành, trên cái hệ gọi là kỹ thuật gọi là blockchain, như là tôi vừa mới trình bày. Thì nó có rất nhiều các cái loại đồng tiền khác như là Ethereum, Binance Coin, đúng không ạ, Ripple, Tether vân vân. Thì những cái đồng tiền này nó cũng đã được phát triển trở thành các cái đồng tiền mới. Và ngoài các cái đồng tiền như thế này thì nó còn phát triển ra thêm cái hướng là người ta phát triển thành những cái app, hoặc là phát triển thành những cái game, đúng không ạ? Có rất nhiều các cái game mà nó được phát triển trên những nền công nghệ của blockchain, và những cái game này có thể tráo đổi với nhau và có thể là cũng đưa mua được bằng tiền. Và vì vậy cho nên là nó trở thành là những cái thứ mà mặc dù chúng ta có thể công nhận hoặc không công nhận nó là tài sản, nhưng nó đang đóng một cái vai trò rất là lớn trong cái sự phát triển rất là nhanh của cái hệ thống tiền ảo. Và các cái bạn trẻ hiện nay thì rất là nhiều bạn đang chơi game, hoặc là đang sử dụng các cái ứng dụng
như là chẳng hạn như là giày NFT chẳng hạn, thì là nó đều là dựa trên cái công nghệ blockchain. Và hiện nay thì cái hệ thống Bitcoin nó cái hệ thống gọi là sử dụng công nghệ blockchain nó đã được phát triển, tạo thành các cái mobile app, đúng không ạ? Và nó phát triển ở các cái hình thức khác như là xem các cái video, rồi click vào các cái link, xem các cái ad và chơi các trò chơi. Thì tất cả những cái hình thức này nó đều dựa trên cái công nghệ blockchain, và nó phát triển cùng với một cái khái niệm khác nữa gọi là hợp đồng thông minh, gọi là smart contract, đúng không ạ? Nhưng mà hiện nay thì các cái thứ phát triển này thì nó đều được rất là ít các cái sự đồng thuận của các nước ở phía khu vực châu Á, ví dụ như là Việt Nam. Trung Quốc thì họ vào tháng 9 năm ngoái thì họ đã cấm rồi, còn Việt Nam thì hiện nay chưa có quy định gì, đúng không ạ? Nên chúng ta nhìn thấy ở đây thì chúng ta sẽ thấy là có 17 nước thì đang cấm, và một số nước 16 nước là đang rất là có cái thái độ thù địch với cả cái này, đúng không ạ? Và một số các cái nước thì trong ở chiều hướng ngược lại thì là có khoảng 21 nước, và trong đó có cả nước Mỹ và một số nước châu Âu thì đã chấp nhận cái Bitcoin và cũng như là cái công nghệ blockchain vào trong cái quốc gia, chiến lược quốc gia của họ. Và hiện nay thì có khoảng 25 nước đang ở trong cái chiều hướng là đang xu thế càng ngày càng chấp nhận cái blockchain và các cái đồng tiền mà nó dựa trên cái công nghệ blockchain, cái gọi là crypto. Ở Mỹ thì chúng ta biết rằng là Mỹ là một nước đi đầu về công nghệ, và đã có những cái vụ kiện trước đây đã không công nhận Bitcoin là một đồng tiền. Nhưng sau đó thì các cái case gần đây thì nước Mỹ đã trải qua nhiều phiên điều trần, và cuối cùng thì đã công nhận là Bitcoin nó là một đồng tiền và hoàn toàn có thể được trao đổi như là các cái đồng tiền khác. Thì đến hiện nay thì đã có rất là nhiều các cái án lệ. Trước đó thì các án lệ cũ thì nó không có, đúng không ạ? Nhưng các án lệ mới các bạn có thể nhìn thấy là nó đều thừa nhận là Bitcoin là một loại tiền tệ. Đấy là một cái background chung. Còn về phần Việt Nam thì tôi sẽ để cho các diễn giả khác trao đổi. Tôi sẽ không nói sâu về cái phần của Việt Nam. Chắc là tôi sẽ nhường lại cái phần chia sẻ cho MC Vân Anh để có thể tiếp tục điều phối chương trình. Vâng, em cảm ơn anh Nam đã có những phần chia sẻ rất là bao quát, và cũng đã vẽ được một bức tranh tổng quát để cho các bạn tham gia buổi talk show ngày hôm nay có thể biết được những cái khái niệm cơ bản, cũng như là hiểu được nguồn gốc của vấn đề tài sản ảo tại Việt Nam hay trên thế giới hiện nay. Và bây giờ để tiếp tục chương trình của buổi talk show ngày hôm nay thì em xin phép được mời anh Cao Nhật Anh sẽ có thêm phần trình bày chia sẻ của mình liên quan đến chủ đề ngày hôm nay ạ. Em xin trân trọng kính mời anh ạ. Xin cảm ơn Vân Anh. Và trước khi tôi bắt đầu cái phần trình bày của mình thì tôi xin phép được chia sẻ một cái thông tin rất là thú vị. Tức là vào năm 2020, theo một cái khảo sát thì cái số người được khảo sát cho thấy là cái tỷ lệ phần trăm quan tâm và hoặc là đã sở hữu Bitcoin tại Việt Nam là đứng thứ nhì thế giới trong số là 2, 4, 6, 8, 10, 11 nước được tham gia khảo sát, thì chúng ta đứng thứ nhì, đứng trên cả một số nước tư bản phát triển như là Mỹ, Nhật, Đức, với tỷ lệ là 21% số người được khảo sát là đều sử dụng hoặc là tham gia sở hữu Bitcoin. Tuy nhiên thì theo quy định của pháp luật Việt Nam thì chúng ta vẫn chưa thừa nhận Bitcoin là một loại tài sản. Do đó thì và trong thực tiễn áp dụng pháp luật thì chúng ta cũng có rất nhiều các quan điểm khác nhau trong việc xem xét xử lý Bitcoin có phải là một loại tài sản hay không. Do đó thì tôi xin trình bày hai cái case study liên quan đến cái việc áp dụng pháp luật ở Việt Nam hiện nay. Cái vụ thứ nhất đó là cái vụ cướp tiền ảo xảy ra năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh, và cái vụ việc này thì hiện tại vẫn đang trong quá trình giải quyết, mới chỉ qua quá trình điều tra, truy tố và đã được chuyển hồ sơ sang tòa án để xem xét xử lý. Tuy nhiên thì
Tôi xin tóm tắt lại một vụ việc, tức là một nhóm tội phạm bao gồm 16 thành viên, trong đó có cả một số cựu công an, đã dàn dựng một vụ tai nạn giao thông để tấn công nạn nhân và gia đình nạn nhân, và đồng thời buộc họ phải giao mật khẩu ví điện tử chứa tiền ảo của mình để chuyển toàn bộ cái số tiền ảo của nạn nhân sang ví điện tử của nhóm tội phạm, và đồng thời sau đó thì nhóm tội phạm đã rao bán các tiền ảo mà họ cướp được trên cái sàn giao dịch tiền ảo lớn nhất thế giới là Binance. Và sau khi vụ việc bị phát hiện thì toàn bộ các nhóm tội phạm đã bị bắt và bị truy tố theo tội cướp tài sản với khung hình phạt cao nhất theo quy định của pháp luật hiện hành là chung thân. Tuy nhiên thì khi mà cái việc truy tố băng nhóm tội phạm này về tội cướp tài sản thì đã xảy ra có một số các tranh cãi pháp lý liên quan đến việc xác định tội danh. Thứ nhất là việc cái truy tố tội cướp tài sản này là có hợp lý hay không, vì theo quy định của pháp luật hiện tại thì tiền ảo hay là những cái tài sản kỹ thuật số khác không được pháp luật công nhận là tài sản theo quy định tại điều 105 của Bộ luật dân sự. Tuy nhiên thì theo quan điểm của các cơ quan công tố bao gồm là cơ quan điều tra và viện kiểm sát thì vẫn truy tố cái băng nhóm này với tội danh là cướp tài sản, vì họ cho rằng tiền ảo mặc dù là không được công nhận là một loại tài sản theo quy định của pháp luật dân sự, tuy nhiên trên thị trường thì họ vẫn có một số người vẫn tham gia các thị trường giao dịch tiền ảo, và sau đó họ giao dịch mua bán trao đổi tiền ảo đó, và họ chuyển đổi cái giá trị tiền ảo đó về trở lại thành tiền Việt Nam đồng. Và cơ quan điều tra cũng xác định là cái hậu quả của vụ cướp này là căn cứ vào cái tỷ giá quy đổi tiền ảo trên sàn giao dịch tiền ảo lớn nhất thế giới là sàn Binance.com để xác định cái số tiền ảo bị cướp vào thời điểm tháng 5 năm 2020 là tương đương là 37 tỷ đồng. Và họ cho rằng cái việc truy tố cái nhóm tội phạm này theo tội cướp tài sản là hợp lý. Tuy nhiên thì theo quan điểm của tôi thì cái việc truy tố tội cướp tài sản này có một số vấn đề khiên cưỡng. Có thể là vì theo về mặt cấu thành tội phạm thì tội cướp tài sản là tội có cấu thành hình thức, tức là mặc dù là chỉ mới có ý định là dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực để buộc nạn nhân giao tài sản của mình thì đã cấu thành tội cướp tài sản, chứ không cần đến việc xác định cái giá trị tài sản bị cướp. Và cái thứ hai nữa là việc xác định cái giá trị tài sản bị cướp lại căn cứ vào một cái sàn giao dịch tiền ảo và mà chưa được công nhận sự tồn tại cũng như là chưa được pháp luật thừa nhận là hoạt động hợp pháp tại Việt Nam để xác định được là cái giá trị tiền ảo tương đương với Việt Nam đồng là 37 tỷ đồng trong cái vụ việc này, thì có vẻ như là cơ quan điều tra cũng như là viện kiểm sát đã xác định theo cái hướng là cái vụ việc này gây ảnh hưởng đến trật tự xã hội công cộng nhiều hơn là cái việc xác định đúng bản chất của hành vi của băng nhóm tội phạm này đối với chủ sở hữu. Còn theo quy định của pháp luật hiện hành đã được nêu tại điều 105 Bộ luật dân sự thì tài sản là bao gồm là vật, tiền, giấy tờ có giá và quyền tài sản. Và ngoài ra thì tại công văn số 5747 của Ngân hàng Nhà nước cũng đã khẳng định tiền ảo không phải là một tiền tệ và không phải là một phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam. Do đó thì trong cái vụ việc này, việc giữa quan điểm của cơ quan công tố và pháp luật hiện hành đã có một sự mâu thuẫn nhất định. Và khi mà cơ quan công tố chuyển hồ sơ sang tòa án để xét xử thì tòa án đã có quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vào tháng 4 năm 2022. Và trong cái quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung này thì tòa án cũng
yêu cầu điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến định giá tài sản, thu hồi tài sản. Cái vấn đề về định giá tài sản thì như tôi đã trình bày lúc nãy là cái việc định giá tài sản mà lại căn cứ, cơ quan điều tra lại căn cứ vào cái tỷ giá, cái giá trị quy đổi của một sàn giao dịch tiền ảo mà lại không được công nhận hợp pháp tại Việt Nam. Rõ ràng đấy là một cái nhận định là cái sự định giá đấy là có vấn đề về mặt pháp lý. Cái thứ hai là về việc thu hồi tài sản, thì bản chất của các tiền ảo là cái hình thức tồn tại của tiền ảo là hình thức phi vật chất, do đó thì nó chỉ tồn tại trên dưới dạng môi trường kỹ thuật số. Do đó là cái việc thu hồi các tài sản trong vụ việc này rõ ràng là cũng cơ quan điều tra cũng chưa thể thực hiện triệt để, vì theo lời khai của chủ mưu thì sau khi mà nhóm tội phạm nhận được cái số tiền ảo mà họ đã cướp được, thì sau khi bán hết một nửa cái số tiền ảo đó thì họ đã truy cập vào ví điện tử chứa cái phần tiền ảo đó. Do đó thì cơ quan điều tra cũng chưa thu hồi được toàn bộ cái vật chứng trong cái vụ cướp này. Rõ ràng là việc tòa án đã trả hồ sơ để yêu cầu điều tra bổ sung là rõ ràng là có căn cứ theo các quy định của pháp luật hiện hành, đồng thời là thể hiện sự thận trọng nhất định của cơ quan xét xử trong việc xác định các mối quan hệ tranh chấp trong vụ việc này. Và nếu như theo quan điểm của cơ quan điều tra trong vụ việc này thì chúng ta có thể tạm suy diễn rằng là tiền ảo cũng là một loại tài sản và tiền ảo cũng là được pháp luật bảo vệ. Tuy nhiên thì cái quan điểm này của cơ quan điều tra thì dường như lại mâu thuẫn với một vụ việc khác. Đây là một vụ việc yêu cầu hủy quyết định hành chính về truy thu thuế của Cục Thuế của một tỉnh ở miền Tây Nam Bộ. Nội dung vụ việc có thể tóm tắt là ông A là người khởi kiện đã kinh doanh tiền điện tử từ năm 2008 và cho tới năm 2016 thì ông A nhận được một cái quyết định truy thu thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp đối với hoạt động giao dịch tiền ảo của mình trong khoảng thời gian từ năm 2009 đến năm 2013. Tuy nhiên thì không đồng ý với cái quyết định truy thu của Cục Thuế thì ông A đã khởi kiện yêu cầu tòa án hủy quyết định của Cục Thuế. Và tại vụ việc này đã được xét xử vào năm 2017 và theo quan điểm của Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre là nơi đã thụ lý giải quyết cái vụ việc này, thì họ đã lập luận rằng là để xác định được việc ông A có phải nộp tiền thuế giá trị gia tăng hoặc thuế thu nhập cá nhân hay không, thì vấn đề cốt lõi là phải xác định được tiền kỹ thuật số hay là tiền ảo có được pháp luật hiện hành xem là hàng hóa hay không. Và điều này họ cũng luận giải rõ ràng trong cái phần nhận định của bản án là cho đến năm 2017, là cho đến thời điểm xét xử vụ án thì chưa có bất kỳ một văn bản quy phạm pháp luật nào quy định tiền kỹ thuật số hay tiền ảo là hàng hóa, dịch vụ được sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng ở Việt Nam. Trong khi đó thì Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định là không chấp nhận tiền ảo và tiền tệ và là phương tiện thanh toán hợp pháp. Do đó thì tiền ảo không phải là đối tượng phải nộp thuế giá trị gia tăng, và việc kinh doanh tiền ảo không phải là việc kinh doanh được pháp luật điều chỉnh. Do đó là cũng xác định là không phải thuộc đối tượng chịu thuế thu nhập doanh nghiệp. Vì vậy thì tòa án đã chấp nhận toàn bộ yêu cầu khởi kiện của ông A, tuyên hủy cái quyết định truy thu thuế đối với Cục Thuế. Thì đối với vụ việc này thì tôi cho rằng đây là một nhận định phù hợp với các quy định pháp luật hiện hành và thể hiện rằng là tòa án cũng thể hiện đúng cái chức năng vai trò của mình là cơ quan tài phán, cơ quan xét xử. Thì có thể là họ sẽ có một sự công minh, công bằng hơn so với việc giải quyết cái vụ án hình sự như tôi đã trình bày ở phía trước. Đó là một bên là bên truy tố xét xử, ở một bên là một bên truy tố buộc tội
Và từ hai cái vụ việc tôi vừa trình bày thì tôi có một số các nhận xét có thể khẳng định là cho đến thời điểm hiện tại thì theo pháp luật Việt Nam hiện hành thì tiền kỹ thuật số là chưa được pháp luật công nhận là tài sản. Và vì vậy do đó thì việc xác định tiền kỹ thuật số do cái hình thức lưu trữ, hình thức lưu hành của tiền kỹ thuật số thì sẽ dẫn đến một số các câu hỏi là tiền kỹ thuật số là tài sản hay là quyền tài sản. Vì theo quy định tại Bộ Luật Dân sự thì tài sản bao gồm tiền vật, giấy tờ có giá và quyền tài sản. Thì việc mà xác định là tiền kỹ thuật số là tài sản hay quyền tài sản cũng sẽ ảnh hưởng đến quyền sở hữu, cái vấn đề định đoạt đối với các chủ sở hữu của tiền kỹ thuật số. Và với khung pháp lý hiện nay tại Việt Nam thì người nắm giữ tiền kỹ thuật số Việt Nam gặp rất nhiều rủi ro trong việc quản lý giao dịch tài sản của mình. Họ không được pháp luật thừa nhận và cũng không được pháp luật bảo vệ trong các giao dịch nếu như có xảy ra các trường hợp ví dụ như là bị hack tài khoản, bị lừa. Tuy nhiên thì trên thực tế thì tại Việt Nam thì vẫn tồn tại một cộng đồng những người sử dụng, những người sở hữu giao dịch tiền bất động sản, tiền kỹ thuật số, và cái xu hướng của mọi người trong tương lai sắp tới, và đặc biệt là đối với những người trẻ tuổi, những cái bạn có thể gọi là Gen Z, Gen Z, là xu hướng của họ là thay vì họ đầu tư các tài sản của mình vào những cái tài sản truyền thống như là bất động sản, như là vàng, thì họ có thể đầu tư vào việc nắm giữ cái tiền kỹ thuật số. Và do đó thì cần thiết là pháp luật phải có một cái khung pháp lý để điều chỉnh tất cả các hoạt động liên quan đến tiền kỹ thuật số, và quan trọng nhất là cái việc xác định tiền kỹ thuật số là tài sản hay là một dạng quyền tài sản, hay là và các hoạt động phát hành tiền kỹ thuật số như ICO thì có cần thiết phải có sự điều chỉnh của pháp luật về chứng khoán hay không, để từ đó thì chúng ta có thể bảo vệ được quyền và lợi ích hợp pháp của những chủ sở hữu tiền kỹ thuật số. Thực tế hiện nay thì theo tôi biết thì Việt Nam có rất nhiều các nhà đầu tư, rất nhiều các nhóm nghiên cứu phát triển muốn phát hành tiền kỹ thuật số. Tuy nhiên vì vướng sự pháp luật, vì vướng cái việc không có khung pháp lý mà họ bắt buộc phải ra nước ngoài tại những cái quốc gia cho phép giao dịch tiền kỹ thuật số để thành lập những cái doanh nghiệp, sau đó lại đầu tư ngược trở lại Việt Nam, thì dẫn đến là chúng ta sẽ bị sự thất thoát về chất xám cũng như là về ngoại tệ. Do đó thì cần thiết là trong thời gian sắp tới thì phải có một nhà nước và chính phủ thì cũng cần phải xem xét nghiêm túc về việc ban hành hoặc là sửa đổi một số các quy định pháp luật liên quan đến việc sở hữu tiền kỹ thuật số. Và tôi xin cảm ơn sự lắng nghe của tất cả mọi người, và rất mong là nhận được sự phản hồi cũng như là các câu hỏi trao đổi để giúp chúng ta có cơ hội để làm rõ các vấn đề liên quan. Tôi xin hết ạ. Dạ vâng, em xin được chân thành cảm ơn những chia sẻ cũng như là những phần chia sẻ về case study rất là thú vị, cũng như là những góc nhìn dưới góc độ là pháp luật Việt Nam của thầy Cao Nhật Anh. Và để tiếp theo phần chương trình thì chúng ta sẽ đến với phần trình bày tiếp theo của bác Honey. Tuy nhiên thì trước khi mà chúng ta đến với phần trình bày tiếp theo thì chúng tôi xin phép được nói lại rằng là những bạn nào mà chúng ta còn đang, những bạn hoặc những anh chị nào mà chúng ta còn đang theo dõi buổi talk show trên livestream của Facebook thì chúng ta vui lòng là chúng ta sử dụng đường link Zoom mà chúng tôi đã gửi cho các bạn ở link đăng ký để chúng ta có thể được trực tiếp tham gia trao đổi cũng như là đặt câu hỏi với các vị khách mời rất là đáng kính của chúng ta trong ngày hôm nay. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng xin phép được trân trọng giới thiệu với các bạn về khóa học nâng cao của VH trong thời gian tới. Và
Các bạn cũng nếu mà muốn xem biết thông tin thì các bạn cũng vui lòng mà chúng ta xem ở trên fanpage của VF nhé. Và trước khi mà chúng ta quay trở lại với phần trình bày tiếp theo của bác Ani thì chúng tôi xin phép được giới thiệu sự có mặt của thầy Hà Công Anh Bảo. Trước lúc nãy thì thầy đang có một chút việc bận nên là thầy chưa có thể tham gia VF được, và rất là cảm ơn thầy Hà Công Anh Bảo đã đến với buổi talk show của VF ngày hôm nay. Và thầy cũng là một trong những người mà có rất nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực giảng dạy và đào tạo tại trường Đại học Ngoại thương, cũng như là trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học. Thầy cũng đã có rất nhiều những bài báo và cũng tham gia viết rất nhiều những cuốn sách liên quan đến lĩnh vực trọng tài. Và hôm nay thì em cũng rất là vui và vinh dự khi VF lại được nhận sự lời mời, được thầy chấp nhận lời mời của VF trong buổi talk show ngày hôm nay ạ. Em cảm ơn thầy. Cảm ơn Vân Anh. Vâng. Chào tất cả các bạn đang trên online ạ. Vâng. Dạ vâng ạ. Và phần trình bày của thầy Hà Công Anh Bảo thì sẽ được tiếp theo phần trình bày của bác Ani ạ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến phần trình bày của bác Ani. Hi Mr. Ani, the next is your presentation and you can share your slide and yes. All right, thank you, gentlemen. Thank you for both your sessions. I was following, and though the translation was quite weird, I could follow what was happening. And so let me just share my screen. And here we go. Do you see me? Yes. And you can see me at the bottom corner. All right. Okay, so now what I'm going to do is this. I know I have very little time, but what I wanted to do is this. Let me explain the reason why what I'm going to be speaking about. So about 4 years back, I did a criminal matter involving a 22-year-old young man charged with cheating his army sergeant of $300,000 worth of Bitcoin. And the Bitcoins disappeared into the dark web. And that was his excuse. And we had a criminal trial, and it was really exciting because the young gentleman who was 22 years old taught the judge, taught the prosecutor all about everything you needed to know about Bitcoins. And he didn't have to teach me because he was my client, and it was very easy to follow because he gave us a lot of instructions. But it was a very, very interesting exercise about what Bitcoin is and how it functions and how it can disappear. And that's one of the essential parts of what we're going to speak about. And I thought it was really important for you all to understand some of the things that Tony has spoken about Bitcoins and Ethereum and all of that. But I'm taking it from the angle of what are the legal problems that arise from these items, right? So if I may just go on, right? So I understand that this is what we're going to be speaking about, right? And I just wanted to put a framework that you have to appreciate what you have in Vietnam. In 2021, there was a record of 5,600 new established digital technology business, adding to 64,000 digital technology enterprises, right? And stemming from this, there's a need to work, sell, and communicate online, even though there is this pandemic. And digitalization was no longer an option. It's really quite critical. And I think both my speakers before me have spoken about that to some extent, right? But I just wanted to make sure that you understand the framework. Now, with the problem with digital assets is that there are different forms of digital assets. In its very simple form, documents, audio, video, logos, presentations, websites are all very basic digital assets. But there are more complicated digital assets like non-fungible tokens, right? These represent world objects like art, music, video, in-game items, and all that you can buy online. These are also digital assets, right? And the complex ones involve what Tony has spoken about: blockchains, Ethereum, Bitcoin, cryptocurrency, smart contracts, and distributed ledger technology. These are all complex digital assets. So you must understand that you have these categories, and you can have legal problems arising from that. Okay. Now, if you take this part, it's called a distributed ledger technology. That's a technological term.
It's basically the infrastructure. That means the framework and the protocol of how things like your Bitcoin, Ethereum, cryptocurrency, and all of those things function, all right? Allowing simultaneous access, and there are questions of validity. Is it valid? Is it something that you can see? You know, with money, you can see it physically and you know that that's money. But with these things that are digital assets, you don't really see them. You just know about them and it's supposed to exist, right? And so there you must remember that that can cause a lot of problems, legal problems. And usually this distributed ledger technology, it's commonly known as the blockchain technology. Tony spoke about it. He explained to you how it works. So I don't need to explain that to you. But it's supposed to be, because it is on a blockchain and it's supposed to be secured, there's you know, it's supposed to be immune to cybercrime. But that's not true. It can happen. A lot of problems can happen. All right. Now, I also wanted to show you just a quick look at the properties that relate to these assets. Okay. You have programmable, secured, anonymous, unanonymous, timestamp, immutable, and distributed. So these are all the parts of these assets. So even these things can have legal problems and consequences, right? And I've taken this off, and you see it on the right. There's a website. It'll show you where that is. Okay. Now, I forgot to mention something. My slides, when I send you the PDF version of my slides, all of these texts where you see this underline, you can hyperlink them. What it means is that my PDF version of my slides, when it comes out to you, you just press hyperlink, you just click on it, and it will take you to an article that talks about blockchain technology. It'll take you to an article that talks about cryptographic. It'll take you to an article that talks about hash. So I don't have to explain to you in detail. You can actually go and read about it. But why am I showing you the slide? Because I want you to understand that when you talk about digital assets, there are all of these related elements that can cause a serious problem, all right? So you have digital ledger, where it can be duplicated, distributed across a whole network. You have secured channels, and whether or not there's a question about somebody being able to hack it and all that. All of these things come up to legal problems at the end of the day, all right? What else? Remember I told you the blockchain technology, and when you talk about cryptocurrency, Tony spoke about this. You've got Bitcoins and Ethereum. I just explained what those are there. And it's managed and run by the blockchain technology. All right. Again, I'm not going to explain that because Tony has spoken about it. All right. Now, then what are the issues that come up because you have all these digital assets? A whole lot of problems come up. Issues about where is it? On which platform is it? Are people mining? Mining is something that is a digital term that's used. Whether there's an exchange that controls it, where it's kept this thing, whether or not it's got a regulatory framework. You know, you're starting to see, but from these slides, you actually start to see there's a whole lot of problems that can come about. Intellectual property, who owns the intellectual property of these items, right? Whether it can be split, divided, and you know, whether or not it changes in its character, what happens, who's liable for all of that. So again, I'm explaining to you that the legal consequences can be quite a lot, okay? Complications from regulatory guidance. Is there a proper framework, how these things are controlled? Whether or not there's interoperability of the software, whether the software is secured, whether it's safe, whether it won't crash, whether it's security and transparency. You know, if I'm supposed to have bought $100,000 worth of Bitcoins, where is it? How do I find it? Is it secured? Would somebody just take it away? Who has custody of it? Who has control over it? And all of these things are very technical details that you really need someone who's got the background in these areas to be able to understand it. All right. Other issues that can come up, whether or not you have the specialized knowledge and technology. So like for me, for example, I have a graduate certificate in law and technology where I've learned about this from the Singapore Management University. And I've also have a executive certificate in artificial intelligence and machine learning. So I've learned about these things and how it functions and what the legal basis is and whether it's got a clear framework.
issues come up on whether your management, monetization of these assets, understanding how they are transacted, where does it go, who buys it, who sells it, who has control over it, who's the author, who's the owner, and whether or not, when there's a dispute that comes up, can you manage that? I don't know. All right, these are things, intellectual property, trademark infringement, passing off, all of these things, this IP, intellectual property, trademark infringement, passing off are things that many of you may know about it, but when it relates to the digital assets, it's a different ball game. It's a new ball game. So it's a question is whether or not you know about it, you know how to manage it. Okay. So now, having said a brief idea of that, I thought it was also important to highlight to you what you have in Vietnam, which is interesting. In 2017, the State Bank of Vietnam decided that cryptocurrency is not allowed, right? And said that if you issue it, supply it, or exchange in it, or it's prohibited and you can have criminal sanction. This was in July 2017. Shortly after that, in August 2017, there was this decision, right? And it's established a legal framework to manage virtual assets, digital currency. So very soon after the bank decided that it's illegal, you have the government deciding that, listen, we must have control over it. We must manage it properly, right? So again, you have assistance, right? So when you get into an arbitration of this matter, you find that you have a clear legal framework in your country that is supporting these assets, these digital assets, all right? Then in June 2021, this decision, strategic development of e-government digital, proposing amendments to e-transactions and all that. So you see, even this last year, your government is taking steps to make sure that it's clear, there's a decent framework, and people can manage and understand it, okay? And in March 2022, the Vietnam Deputy Prime Minister tasked the country's finance minister with spearheading research and implementation of legal framework governing digital assets. So your country is moving forward, really quite exciting. You know, it's showcasing that I want to control this. So when you have legal problems, while ARB, right, is the place that you can go and solve your problem, I'm setting the framework for you. All right. So at this point, at this slide, what you must appreciate is there's two things. One is that, you have your government stepping in to help you all put a clear framework. But at the same time, if you're an arbitrator, you must have the skills to deal with digital assets and all that. So go learn about it. And that's what I did. In November, December, I learned about law and technology. And in January, February, I learned about artificial intelligence and machine learning. So I'm in a position to be able to handle issues like this. And if it's an arbitration, you see that, the people who know a little bit about the technology, it'll be far easier to explain to them how it's functioning, right? So it's these two important aspects you must keep in mind. All right. And now I just turn to the arbitration part. Okay. Now, when you're going to decide that you want to deal with digital assets on an arbitration manner, I think this is an incredible guide. Go to take a look at it. Again, if you click on it, it will show you the material and you can read about it. So when my slides are sent out to you, don't worry about it. You will be able to find and read about it. So the legal statement of crypto assets and smart contracts, something that took place in November 2019 by a UK jurisdiction task force. And they said that the properties in contracts and properties in all of these digital assets is just basic contract law, right? So they are telling you, you just have to follow the basic contract laws. So while you need the technical skills to handle technology stuff, you know that when you're handling a dispute, it's about contract. Who entered into the contract, who has the right of the product or the item, and then so on, okay? And it was decided in a case as well. So go take a look at this case. When you get my slides, you can follow the case and understand how it is contract law. So some of you who are very afraid now, because both Tony and I talked about how technology it is, and it may seem technical to you. You have to appreciate, if you're sitting in as arbitrator, you just have to remember the basic laws. It still comes back to the basic laws, and you don't have to be fearful. Maybe your knowledge about the technology may not be there, but that is something you can pick up. So when I started and I introduced and I said I had a client who had this problem with Bitcoins, he taught my junior,
And we learn so much about it. So when you have that matter, you will be able to pick up and learn. Okay, so what UK has is the digital dispute resolution rules, right? Go take a look at it, and it's arbitration rules for dispute resolution in on-chain digital asset relationships, smart contract, blockchain, and fintech. So it has got a framework. So if you're going to look at the law and see where you want to advance and whether or not your institute wants to spearhead how to set a framework, go take a look at this. And then use the people like our presenters here, right, as your resource people who can help you and frame up the legal proceedings, frame up arbitration rules for your institute. And you know, in my first few slides, I mentioned how Vietnam is so far ahead in its digital transactions and all. It's time that your institute went on to do this and prepare for it. Okay, so look at the UK digital framework. I thought also I just mentioned briefly, so this is a guide for you. So I thought I also mentioned briefly about online dispute resolution. So many of you may know that in the last 2 years, we've had, you know, because of the pandemic, we've had serious issues and a lot of things are going online and the disputes are being resolved that way, right? I've written 2 papers on online dispute resolution that was published in the Asian Journal of Mediation in 2016 and 2019. And I'm doing quite a lot in the field of online dispute resolution. So you have to understand that there is a framework how you can get your disputes, arbitration, and everything else resolved on the online platform, right? The International Chamber of Commerce has talked about it, and more closely to us, the Asia Pacific Economic Cooperation framework for cross-border online dispute resolution. So if your institute wants to develop something, you may want to look at these rules to give you a guidelines on how to go about it. All right, with that, I thought I'd just conclude by mentioning something that the World Economic Forum has said. You really have to look at the future. You have to appreciate that everybody around the world has suffered and there are complications and difficulties. But if you don't come together, work together, you're going to have a difficult point, right? And these quotations here kind of explains to you where the world is in terms of wanting to go forward, all right? And I think it's also quite important for you to appreciate where our culture is on dispute resolution, right? And you want to try and avoid litigation. You want to go to arbitration where possible. But if not, you want to see whether or not you can have something mediated and settled, all right? Remember, I mentioned to you that I put up 2 papers and presentations. You can go and take a look at these. There's these talks and all of that. But the overall picture that I want to send across is this. When you're getting into an arbitration that relates to digital assets, you must have some understanding about it, right? Now, if you think you need the parties or you need an expert to explain to you, you have to have that framework. But once you start the arbitration, you cannot be fearful and worry that, oh, I don't know about digital assets. What you need to know is that I know it is just basic law that I apply. Right? Of course, you will have complications because you don't know where the assets are. Now, enforcement of arbitration and all that is a whole new ball game. It's a different ball game because let's say one party wins against the other party, right? Where are the assets held, right? Is it tangible? Can you use the Bitcoin and collect them and then use it to pay off your debt? The enforcement part of arbitration is exactly similar to any other arbitration that you have. So you cannot be fearful. So as an arbitrator, just remember 2 things. One, if all the issues relating to digital assets are contract related, it is contract law at the end of the day, point number 1. Point number 2 is that when you're talking about enforcement, it is the same as anything else. Any other arbitration matter, when it comes to the end of the day, if one party doesn't want to pay, they can remove their assets and dissipate their assets and move. So you have to trace them and find them in which country you want to go and enforce. So both these parts about dealing in the arbitration hearing and dealing with enforcement at the end of the day would be similar to any other contracts, any other arbitration that you have, right? Sometimes maybe some people say the advantage is with digital assets, if you've secured the digital assets, you could probably use the digital assets enforce on that particular digital assets and use that to recover your losses, right? But otherwise,
I want to go away by just sharing with you that you cannot be fearful. You need to be able to go in there and tell yourself, I can deal with this. You have Vietnam, your country, that's putting in regulations in place. You have an incredible institute that wants to go forward. You have guidance from the UK rules, and you have people like us that know about these technology stuff that can help you a lot, right? And that's it. Thank you very much. We can deal with the rest of it in Q&A. All right, I'll stop sharing. Thank you for Mr. Ani. I think your sharing is very detailed, and I think all participants will have and gain many knowledge and many experience, many lessons learned from you. So thank you, Mr. Ani, again. Yeah. So like I said, look when my slides come in a PDF, you can just click on the red underlines, and it'll take you to the article, and you can read more about it and learn more about it as well. All right. Yes, and of course, Tony's slides were incredible. It gave me good reminder about what Bitcoins are. Those things are also important for you to understand. All right. Yes, thank you, Mr. Ani. And I have notes for all participants. Yes, thank you. So the next your presentation is Mr. Hà Công Anh Bảo, and then we have a Q&A in the final, and see you on Q&A. So em xin mời phần chia sẻ cuối cùng đến từ thầy Hà Công Anh Bảo. Thầy hiện tại đang công tác tại trường Đại học Ngoại thương khoa luật, và em xin phép được mời thầy sẽ có phần chia sẻ của mình liên quan đến chủ đề ngày hôm nay ạ. Thầy ơi, hình như thầy đang cảm ơn bạn MC. Dạ, vâng. Hôm nay mình có góp cùng với các bạn một cái chủ đề liên quan đến góc nhìn về pháp luật Việt Nam đối với tiền ảo và tài sản ảo. Tuy nhiên thì vừa nghe bài của Anil vừa trình bày thì it's a very interesting topics, and after listening to your presentation, I have to add one slide in my presentation. This the slide is have the sentence from Max Allens, and it's very interesting with that statement here, right? You will see actually you mentioned about how to solve the case in the digital situation. Max Allens long time ago, he already to give the sentence here is in most cases you only need to go back in the basic legal principle and apply to them to the new medium. Because why I interesting with us, you will see we're talking about the e-commerce law, right? That sentence we raising when we're talking about whether we should have the e-commerce law or not, right? And I think it's also suitable with our situation now when we're talking about relate to virtual access or digital access. Okay, right. Okay, and now I will speak by Vietnamese. Okay, I just add one slide because it's related to your topic, right? Xin chào các bạn. Bây giờ thì mình sẽ đề cập với các bạn một cái vấn đề liên quan tới một cái bức tranh về cái góc nhìn. Mình dùng cái topic của mình là góc nhìn về pháp luật của Việt Nam về tiền ảo và tài sản ảo. Thế thì cái bức tranh này các bạn nhìn thấy nó có một cái nghệ thuật như thế nào, và nếu các bạn có thể trả lời 3 cái câu hỏi ở trên hay không, đúng không ạ? Thứ nhất là bạn sẵn sàng trả một cái bức tranh này bao nhiêu tiền, đúng không ạ? Trả bao nhiêu tiền cho bức tranh này, và nó làm được từ nguyên vật liệu nào, đúng không ạ? Và ai là chủ nhân của nó. Thế thì cái 3 câu hỏi này đặt ra nó sẽ giúp cho các bạn thấy rõ một cái bức tranh mới liên quan tới yếu tố tác động của công nghệ như thế nào tới cái cuộc sống chúng ta ngày nay. Chúng ta lại dành thời gian chúng ta nói về Bitcoin. Chúng ta thấy là cái giá trị của Bitcoin nó lên quá kinh khủng, đúng không ạ? Nhưng mà thưa các bạn rằng Bitcoin hoặc là trong đời sống của chúng ta bây giờ cái gì nó ảo như nó tốt đều tốt phải. Chúng ta sẽ thấy rằng lan đột biến, đúng không ạ? Nó cũng là giá ảo, đúng không ạ? Giá chúng ta sẽ thấy là lan đột biến nó lên đến vài chục tỷ, đúng không ạ? Và Bitcoin
lên đến gần 60.000 đô, đúng không ạ? Nhưng mà nó chưa khủng bằng cái bức tranh mà các bạn đang nhìn thấy. Bức tranh này nó lên giá đến hơn 69 triệu đô USD, đúng không ạ? Hơn 69 triệu USD các bạn ạ, đúng không? Một con số quá kinh khủng. Nó là một bức tranh được hiện giờ đang xếp là đắt nhất trong cái sản phẩm liên quan đến NFT. Và nó là bức tranh đắt thứ tư nếu mà xem tất cả cái được gọi là tranh thực tế và tranh ảo. Đây mình tạm thời gọi là tranh ảo đi. Thế thì nó khác gì với những cái bức tranh thông thường, đúng không ạ? Đó lý do tại sao tôi đặt cái câu hỏi, thế nó làm từ nguyên vật liệu gì? Thế thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây nó sẽ được tạo nên từ mảnh ghép từ 12 đến 13 cái bức tranh kỹ thuật số người ta đưa vào đối với nhau dựa trên công nghệ blockchain, đúng không ạ? Và dựa trên một cái công nghệ mà ở đó nó khác đối với các sản phẩm khác, đó là chúng ta đã xác nhận được là chủ nhân của nó là ai, đúng không ạ? Thế thì chủ nhân nó là ai? Đó là chúng ta có thể search, chúng ta sẽ biết rằng là một người rất là nổi tiếng liên quan đến phát triển cái vấn đề này. Vậy thì nó dường như đây là một loại chúng ta tạm gọi là một loại vật, một loại tài sản, một cái gì đó đi, đúng không ạ? Nó tạo ra thúc đẩy cho cái cuộc sống của con người của chúng ta. Và cái thị trường NFT này, thưa các bạn, rằng là nó đang phát triển cực kỳ thịnh ở nước Anh, lan qua Trung Quốc, đúng không ạ? Tại châu Phi, tại Ấn Độ và Việt Nam của chúng ta cũng có rồi, chứ không phải không, đúng không ạ? Vậy thì nó có những cái điểm gì nó khác với những cái công nghệ trước giờ các bạn biết, đúng không ạ? Đó thì chúng ta sẽ thấy rằng là ví dụ như chúng ta nói đến Bitcoin thì chúng ta nói đến rằng là đến bây giờ chúng ta cũng đang đặt hàm nghĩ rằng là ai là người mà tạo ra Bitcoin, đúng không ạ? Thế là chúng ta sẽ thấy rằng liên quan một yếu tố ẩn danh, là một yếu tố tạo sự rào cản rất lớn trong cái vấn đề chúng ta thừa nhận xem Bitcoin có phải tài sản ở Việt Nam hay không, các bạn ha. Đúng không ạ? Thì ở đây thì chúng ta sẽ thấy rằng là NFT nó lại khác rồi, nó lại có một cái để chúng ta xác định được rằng là ai là chủ nhân. Vậy thì cái sự phát triển của tài sản số, sự phát triển của tài sản ảo có vẻ đây mình gọi đi, tạm gọi đó là nước ngoài nó gọi đi, bởi Việt Nam chúng ta đến nay chúng ta chưa có khái niệm các bạn ạ, đúng không ạ? Thì nó phát triển dần dần như vậy thì nó sẽ đặt ra một bài toán cho lawmaker của Việt Nam, đó là gì? Là đến thời đại này anh phải chuẩn bị, anh phải có những cái đưa ra các quy định pháp luật để điều chỉnh, bởi vì sân chơi này nó không chỉ nằm ở trong gói gọn của một quốc gia mà nó phải bắt đầu lan tỏa cả thế giới, đúng không ạ? Việt Nam của chúng ta có nên nắm bắt cơ hội này, hay như năm vừa qua chúng ta bỏ trôi nó? Tại sao tôi nói bỏ trôi nó? Bởi vì chúng ta sẽ thấy rằng là từ những năm trước, cách đây cả chục năm, đúng không ạ, khi những có giao dịch liên quan đến Bitcoin, và chúng ta sẽ thấy rằng là đỉnh điểm nhất là nhà nước phải lên tiếng khi mà câu chuyện FPT là triển khai thu học phí bằng Bitcoin, thì lúc đó nhà nước mới lên tiếng để khẳng định rằng Bitcoin không phải là tiền, không phải là phương tiện thanh toán ở Việt Nam, đúng không ạ? Thế thì bây giờ chúng ta đã thấy rằng là như trình bày của An New, trình bày của anh Nam, trình bày của anh Cao Nhật Anh, thì chúng ta thấy rằng là chúng ta đang có một sự chuẩn bị. Nhưng liệu rằng chuẩn bị của chúng ta đã có những cái kế hoạch, chúng ta đã có những cái dự án, đúng không ạ? Thủ tướng chỉ đạo Bộ Tài chính để chúng ta nghiên cứu luật. Vậy thì liệu rằng chúng ta chúng ta cần phải làm gì? Chúng ta phải nhìn góc nhìn nó rộng hơn, hay là chúng ta cứ phải đuổi theo yếu tố công nghệ, đúng không ạ? Thế thì ở đây chúng ta cần phải làm rõ cái quan trọng nhất, cái key point nhất vấn đề này thưa các bạn, đó là gì? Đó là chúng ta cần phải xác định cái tài sản, đúng không ạ? Hiểu thế nào là cái tài sản, và trên cơ sở đó chúng ta sẽ tạo mối liên hệ tài sản ảo, tiền ảo và ví dụ như NFT ở đây như thế nào, đúng không ạ? Thế thì chắc là dân luật của chúng ta thì ai cũng biết rằng là Việt Nam chúng ta đều có quy định từ Bộ luật sự 2005 cho đến Bộ luật sự 2015, chúng ta có quy định rằng tài sản bao gồm tiền, vật, quyền tài sản và giấy tờ có giá, đúng không ạ? Nhưng mà và nó đi tắt cho tất cả về sau, đó là gì? Chúng ta không có khái niệm thế nào là tài sản, đúng không ạ? Chúng ta không có khái niệm về tài sản, mà cái khái niệm của chúng ta đưa ra đây mang tính liệt kê,
chúng ta chỉ ra đó là vật, là tiền, là quyền tài sản, là giấy tờ có giá. Nó cũng tương tự như câu chuyện mà khi chúng ta nghiên cứu về các biện pháp giao dịch đảm bảo, chúng ta cũng không có khái niệm về nó. Và vì vậy nếu chúng ta xảy ra, chúng ta có những cái gọi là biện pháp mới thì liệu rằng nó có thuộc là các biện pháp bảo đảm không? Đó là vấn đề. Đó là cái mà theo quan điểm của tôi là chúng ta phải làm rõ, đúng không ạ? Pháp luật của Việt Nam, anh muốn đuổi theo cái vấn đề này, bắt kịp vấn đề này thì anh phải làm rõ được cái niệm tài sản, chứ anh không nên để theo hướng liệt kê, đúng không ạ? Thế thì ở đây thì chắc là tôi cũng không dùng nhiều cái thời gian cho những cái khái niệm này nữa, nhưng mà nếu các bạn nào nghiên cứu thì các bạn cần phải nắm rõ những cái định nghĩa này, cách hiểu như thế này, đúng không ạ? Ở đây thì chỗ Anil, bài của Anil thì tôi cũng vừa xem thì anh ấy cũng đưa ra những cái khái niệm và các bạn có thể click vào. Thế thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái tiền ảo từ năm 2012 hay chúng ta gọi là virtual currency, hoặc là chúng ta thấy thiên hướng người ta hướng tới là cryptocurrency ạ, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ thấy là EU họ đã đưa ra một cái số cái khái niệm cho chúng ta để chúng ta phân biệt nó rồi. Và cái quan trọng chúng ta thấy được cái sự khác biệt lớn nhất về liên quan tới khái niệm tiền ảo đó là gì? Đó là nó không được phát hành bởi một cái ngân hàng trung ương nào đó, đúng không ạ? Và cái này nó cũng là dẫn đến một cái quan điểm tranh cãi rất nhiều ở trong các học thuyết về tiền tệ. Một số học thuyết thì người ta sẽ dựa vào cái liên quan đến yếu tố nhà nước, thì họ bảo rằng là nếu tiền mà không phải do nhà nước ban hành thì nó không phải là tiền, đơn giản thế thôi, đúng không ạ? Nhưng một số người thì họ bảo rằng là cái quan trọng nhất là chúng ta tạo được một cộng đồng, đúng không ạ? Tạo được cộng đồng và người ta chấp nhận, đúng không ạ? Đó là tiền, thế là tiền thôi, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ thấy rằng là những cái vấn đề nó liên quan như là vậy người ta đặt ra rằng là viên kẹo, người ta đặt ra là điếu thuốc lá, đúng không ạ? Nếu chúng ta đọc một cái tác phẩm liên quan đến Person of Words, đúng không ạ? Ông đã chỉ ra rằng là những người tù trong một cái trại khi mà bị bắt sau chiến tranh thế giới thứ hai, người ta sử dụng các điếu thuốc lá để trao đổi và người ta xem như cái đó là tiền, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ xem rằng là tiền ảo người ta có quy định ở đây, và quan trọng đó là gì? Đó là nó không được bảo đảm bởi ngân hàng trung ương. Đi song song nó chúng ta xác định với tiền điện tử, đúng không ạ? Tiền điện tử thì chúng ta sẽ thấy tiền tử nó cũng có rất nhiều loại tiền điện tử. Ví dụ đơn thuần tiền của chúng ta chuyển vào thẻ ngân hàng, đó là tiền điện tử thôi, đúng không ạ? Đó. Hoặc là ở đây thì một cái là liên quan đến tài sản ảo. Vấn đề ở Việt Nam của chúng ta là chúng ta có tài sản ảo chưa? Thưa các bạn rằng là chúng ta chưa có khái niệm về tài sản ảo là gì. Vậy thì cái tài sản ảo của chúng ta nó sẽ bao gồm những vấn đề gì, đúng không ạ? Người ta bảo rằng là có thể là đối tượng ảo trong thế giới ảo, còn theo nghĩa rộng là tài sản ảo được hiểu là những tài nguyên trên mạng máy tính và được xác định bằng giá trị tiền hoặc có thể chuyển giao trong giao dịch dân sự, đúng không ạ? Cái tài sản ảo này thì bản chất chúng ta sẽ thấy rằng ở Việt Nam có một số cái quy định gọi là tài sản ảo, đúng không ạ? Ví dụ như chúng ta sẽ thấy đó là gì ạ? Là tên miền internet, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thấy là các game, các trò chơi trên mạng, đúng không ạ? Các vật phẩm trong game nó cũng xem xét là chỉ tài sản ảo, đúng không ạ? Và ngay cả cái NFT tôi vừa đề cập, liệu rằng nó là tài sản ảo hay không? Đó, chúng ta cũng là một vấn đề mà chúng ta cần phải đề cập để xem xét. Dựa trên cơ sở đó thì chúng ta mới có những cái đề xuất cho Việt Nam được. Hoặc là chúng ta cần phải phân biệt NFT ở đây, đúng không ạ? Non-fungible token như chúng ta vừa đề cập đấy, nó là một loại tài sản không thể thay thế, một tài sản kỹ thuật số đại diện cho các đối tượng trong thế giới thực, đúng không ạ? Hoặc là ví điện tử, chúng ta phải xem xét nó có phải là tài sản ảo hay không, nó là tiền hay không, thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó là một loại dịch vụ trung gian thanh toán hợp pháp và Việt Nam có quy định về vấn đề này rồi. Tiền xu, chẳng hạn những cái tiền xu trong các bạn mua Tiki hoặc là Shopee người ta thưởng đấy, thì các bạn cũng phải phân biệt rằng là nó không phải là tiền điện tử các bạn ha, đúng không ạ? Thì bản chất nó là cái phiếu mua hàng điện tử hoặc là cái phương thức khuyến mại mà thôi. Trên cơ sở đó, thế thì bây giờ góc nhìn của tôi đưa ra về vấn đề tiền ảo, và từ cái góc nhìn về tiền ảo này chúng ta sẽ phóng dần lên tài sản ảo, đúng không ạ? Thế thì đối với tiền ảo thì các bạn sẽ thấy rằng là nó khi đối chiếu vào các nguồn luật ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng là nó có sự thừa nhận gì hay không, đúng không ạ? Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy luật doanh nghiệp, luật thương mại, luật đầu tư, pháp lệnh ngoại hối, các luật các tổ chức tín dụng, luật công nghệ thông tin, luật giao dịch điện tử, bộ luật dân sự, luật phòng chống rửa tiền,
Vậy thì tiền ảo hay là sau này chúng ta có tài sản ảo, đúng không ạ, nó có thuộc điều chỉnh bởi các luật này không? Thì tôi có một số, trên cơ sở đó tôi có một số raise, một số câu hỏi với các bạn, đúng không ạ? Thứ nhất, đối với Bộ luật dân sự, đúng không ạ, 2015, vậy thì tiền ảo nó có, hoặc là cái gọi là tài sản ảo hoặc cái NFT đó đi, chúng ta có phải xem là tài sản không, đúng không ạ? Thì bài nói của anh Cao Nhật Anh, xin lỗi là đoạn sau tôi mới vào kịp, thì tôi cũng có nghe thì đã trả lời cho chúng ta rồi. Hiện tại pháp luật của chúng ta cụ thể là Bộ luật dân sự đã nhận khẳng định rằng luôn là nó không phải là tài sản, đúng không ạ? Hiện giờ chúng ta xem tiền ảo nó không phải tài sản. Vậy thì nó có giá trị pháp lý liên quan đến các giao dịch này hay không, đúng không ạ? Tức là chúng ta có sử dụng được giao dịch nó hay không? Thưa các bạn rằng là pháp luật chúng ta không cấm, đúng không ạ? Bộ luật dân sự chúng ta không cấm, đúng không ạ? Nhưng mà cái vấn đề đặt ra rằng là bảo vệ quyền lợi như thế nào, đúng không ạ? Bảo vệ quyền lợi các bên có liên quan vấn đề này trên thực tiễn như thế nào, đúng không ạ? Vậy tiền ảo hoặc là tài sản ảo nó có thuộc phạm vi của luật giao dịch điện tử 205 hoặc là luật công nghệ thông tin 206 không? Và thế chúng ta sẽ thấy là nếu đọc về cái phạm vi điều chỉnh của luật giao dịch điện tử cũng như luật công nghệ thông tin thì chúng ta cũng có thể khẳng định rằng là nó thuộc đối tượng điều chỉnh của hai luật này, đúng không? Bởi vì sao? Luật giao dịch điện tử thì nó liên quan đến dữ liệu phương tiện điện tử, đúng không? Thì dữ liệu điện tử thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó cũng là liên quan đến những cái công nghệ blockchain, liên quan đến những cái thuật toán được thực hiện bởi các công nghệ số, nó thuộc chứ, đúng không? Hay luật công nghệ thông tin, khi chúng ta nói phát triển được công nghệ blockchain thì chắc chắn nó phải thuộc về luật công nghệ thông tin, đúng không? Vậy thì nó cũng thuộc đối tượng điều chỉnh. Thế đối với luật các tổ chức tín dụng thì sao? Chúng ta sẽ thấy rằng là luật tổ chức tín dụng thì trước kia chúng ta chưa có sự khẳng định, đúng không ạ? Nhưng mà sau đó để nhằm kiểm soát vấn đề liên quan đến tiền ảo tác động đến xã hội thì chúng ta sẽ có các văn bản của ngân hàng nhà nước khẳng định là tiền ảo không phải là tiền, đúng không ạ? Đồng thời nó cũng không phải là phương tiện thanh toán, và chúng ta có quy định luôn rằng là nếu chúng ta sử dụng nó, xem nó như phương tiện thanh toán thì chúng ta phải bị chế tài về hành chính và thậm chí là hình sự, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ thấy luật tổ chức tín dụng cũng không cover, lại không xác nhận cho chúng ta là tiền hay phương tiện thanh toán. Và cái này là cái mà có sự khác biệt rất nhiều đối với các nước trên thế giới, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thấy rằng là gần đây là Salvador, đúng không ạ, đã công nhận tiền ảo là tiền. Còn cái gọi là phương tiện thanh toán thì nhiều quốc gia trên thế giới nó công nhận từ lâu rồi, đúng không ạ? Công nhận từ lâu rồi. Đức, Nhật, đúng không ạ, có đề cập, Sinh cũng đề cập rồi, đúng không ạ? Còn Việt Nam thì chúng ta quy định là không. Thế các sắc thuế, đúng không ạ? Thế thì cái sắc thuế thì đây người ta cũng đặt ra là tiền ảo, hay rồi chúng ta sẽ đề cập đến tài sản ảo, thì nên nó có thuộc về đối tượng đánh thuế hay không? Thì ở đây chúng ta sẽ thấy thưa rằng là cái tiền ảo này nó lại không được xếp vào hàng hóa và dịch vụ, đúng không ạ? Nó cũng không, Bộ Công Thương chúng ta không gọi nó là hàng hóa hay dịch vụ, và vì vậy nó sẽ không phải là đối tượng của thuế thu nhập doanh nghiệp, cũng như là cũng không phải đối tượng của thuế thu nhập cá nhân, đúng không ạ? Và nó càng không lại thuộc về đối tượng VAT. Đó là lý do tại sao một cái case như tôi nghe đoạn sau đối với anh Cao Nhật Anh có đề cập liên quan đến vụ kiện thuế, đúng không ạ? Vào năm 2017 thì phải, đúng không ạ? Khi mà cái cục thuế ra quyết định thu thuế và sau đó đã bị bác bỏ, đúng không ạ? Thế thì nó lại không thuộc đối tượng đánh thuế. Về luật rửa tiền thì như thế nào? Luật rửa tiền của Việt Nam thì nó lại có quy định là rửa tiền được hiểu là hành vi của tổ chức cá nhân nhằm hợp pháp hóa nguồn gốc của tài sản do phạm tội mà có. Nhưng mà vậy thì nó đưa vào tài sản đấy. Vậy thì mà tiền ảo, đúng không ạ? Tài sản ảo chúng ta không coi tài sản, như vậy thì nó lại không thuộc cái rửa tiền. Đó. Vậy thì cái nguồn gốc chính của chúng ta xử lý là vẫn là không xác định nó là tài sản, cho nên nó mang một cái hệ lụy kéo về sau. Còn đối với luật thương mại, luật đầu tư hay luật doanh nghiệp, chúng ta có thể thấy thế rằng là tôi cũng đặt các câu hỏi ở đây cho các bạn có thể trả lời. Đó là kinh doanh tiền ảo có thuộc các ngành nghề mà bị cấm hay không, đúng không ạ? Theo luật thương mại, nếu chúng ta đọc thì ta không thấy. Luật đầu tư có thuộc lĩnh vực bị cấm hay không, đúng không ạ? Chúng ta đọc chúng ta không thấy. Luật doanh nghiệp có thuộc ngành nghề bị cấm hay không,
đúng không ạ? Chúng ta đọc chúng ta cũng không thấy. Và hiến định của Việt Nam đó là chúng ta được quyền kinh doanh những gì mà pháp luật không cấm. Tuy nhiên đó là mặt lý thuyết, đúng không ạ? Về mặt thực tiễn khi mà triển khai đó, nếu chúng ta thực hiện các hoạt động trên thì nó có gặp khó khăn gì hay không, đúng không ạ? Bởi vì vậy chúng ta sẽ thấy là dựa trên ngay cả cái vụ việc bị cướp tiền ảo, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ thấy rằng là bởi vì không được pháp luật chúng ta bảo vệ, cho nên chúng ta sẽ thấy rằng là khi triển khai nó sẽ rất là khó và nó mang cái hệ lụy. Thế thì đối với tiền ảo, hai cái vấn đề mà tiền ảo để mà chúng ta đang gặp phải đó là nó liên quan tới có được xác định tài sản hay không, và thứ hai đó liên quan đến vấn đề ẩn danh. Đây là một vấn đề mà nó mang tới cái sự xác định khó trong cái việc thực hiện của chúng ta, đúng không ạ? Tuy nhiên thì sau này nếu mà chúng ta nói NFT, ở đây chúng ta có định danh được rồi, đúng không ạ? Thì cái việc mà chúng ta không xác định nó là tài sản thì nó cũng gây ra những cái hệ lụy khó khăn. Đó. Vì vậy trên cơ sở đó tôi có một số cái đề xuất, đúng không ạ? Ở đây thứ nhất là cần đặt ra câu hỏi rằng có cần phải nêu ra khái niệm cụ thể về tiền ảo và tài sản ảo không? Tôi khẳng định là phải có, đúng không ạ? Chúng ta phải đưa ra một khái niệm cụ thể. Đó. Và các khái niệm của chúng ta là tuyệt đối không mang tính liệt kê. Đó. Thứ hai là có nên xem tiền ảo và tài sản ảo là một tài sản hay không, đúng không ạ? Thưa các anh chị rằng là trên thế giới họ xem hết rồi, nhiều quốc gia xem lắm rồi, đúng không ạ? Cớ gì chúng ta lại không xem? Đó. Chúng ta không xem bởi vì làm sao? Bởi vì liệu chăng có phải chúng ta lo ngại bởi vì chúng ta không quản lý được, đúng không ạ? Công nghệ chúng ta đã làm chủ công nghệ chưa? Chúng ta không quản lý được, hay là chúng ta tiến tới bởi vì không quản lý được cho nên chúng ta cấm? Đó là một cái tư tưởng chúng ta cần phải làm rõ. Và quan điểm của tôi nghĩ rằng là nên xem tiền ảo, tài sản ảo nó một loại tài sản, đúng không ạ? Một đồng Bitcoin bây giờ 60.000, đúng không ạ? Nó thừa còn hơn giá trị hơn là một cái xe máy chứ. Thế tại sao nó không phải là tài sản? Chúng ta nên xem. Có nên xem tiền ảo là tiền hay phương tiện thanh toán hay không? Thì ở này thì hiện giờ nó là một cái khá là tranh cãi, đúng không ạ? Tuy nhiên quan điểm của tôi cũng như là tôi đã từng tham gia một cái nhóm nghiên cứu về cái đề tài liên quan vấn đề này, thì tạm thời chúng ta chưa nên. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ thấy rằng là ở Việt Nam đồng tiền của chúng ta, VND của chúng ta chưa phải là đồng tiền mạnh, đúng không ạ? Và vì vậy chúng ta sẽ thấy rằng là nếu chúng ta xem tiền ảo là tiền hay phương tiện thanh toán thì đôi lúc cái việc kiểm soát, đúng không ạ, và cũng như bảo vệ quyền lợi cho các bên, đặc biệt là người dân của chúng ta sẽ rất khó, đúng không ạ? Cho nên chúng ta tạm thời chúng ta có nên lộ trình xem xét, đúng không ạ? Thứ hai là có nên cho phép thành lập và kiểm soát giao dịch tiền ảo và tài sản ảo không? Cái này tôi lại rất ủng hộ, cực kỳ ủng hộ, đúng không ạ? Tại sao chúng ta người sử dụng lại bị lừa, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta cứ mờ ảo các anh chị ạ, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta không có quy định, không có sàn nào chính thống, mà hiện nay chúng ta sẽ thấy rằng là người dân thì đâu phải ai cũng đọc luật, đúng không ạ? Và vì vậy mà hàng ngày chúng ta sẽ nghe 100 cái điện thoại hỏi anh ơi tham gia sàn này kia, sàn kia, đúng không ạ? Lợi nhuận nhiều lắm, đúng không ạ? Và những cái sàn đó chúng ta sẽ thấy sàn giao dịch quốc tế, hoặc là những sàn mà ảo do chính họ lập ra. Vậy mà chúng ta sẽ thấy rằng là nếu chúng ta không cho các sàn lập một cách chính thức để chúng ta kiểm soát thì nó sẽ dẫn đến là tiêu cực, nó sẽ xảy ra mà thôi, đúng không ạ? Đó. Tiếp theo, và ở đây thì chúng ta cần phải chú trọng vào quy định phòng chống rửa tiền và khủng bố. Bởi vì chúng ta có một cái liên quan tới chúng ta không xem nó là tài sản, cho nên về vấn đề này nó không có liên quan gì tới rửa tiền và chống khủng bố cả. Tuy nhiên các nước trên thế giới là cái vấn đề này vô cùng quan trọng, anh chị ạ. Cái vô cùng quan trọng bởi vì rằng là nó là một cái cách để mà chuyển nguồn tiền vào, tài trợ vào, đúng không ạ? Và một trong những cái mà người ta lo sợ khi mà xem xét tiền ảo, công nhận giá tiền ảo, đó là liên quan đến cái luật phòng chống rửa tiền và khủng bố. Chúng ta cần làm gì? Một cái tư duy mà chúng ta sẽ thấy là nó cũng áp dụng trong cái việc liên quan đến thương mại điện tử. Đó là thương mại điện tử là trong không gian mạng, và khi mà nó ở trong không gian mạng mà muốn kiểm soát nó thì anh phải cố định nó xuống, đúng không ạ? Bởi vì vậy chúng ta sẽ thấy rằng là ví dụ như là chúng ta sẽ thấy rằng
khi ký cái hợp đồng chúng ta ký qua cái laptop này, đúng không ạ? Nhưng mà người ta không quan tâm cái laptop ấy nằm ở đâu cả, người ta quan tâm là cuối cùng là cái trụ sở của công ty của ông ở đâu. Thế thì chúng ta cũng phải theo hướng như vậy, chúng ta phải cung cấp giấy phép hoặc đăng ký của người cung cấp cái dịch vụ tài sản ảo, đúng không ạ? Và chúng ta cũng cần phải kiểm soát lĩnh vực này như kiểm soát tổ chức tín dụng. Cái này nó liên quan đến chính sách tiền tệ, nó liên quan đến sự an toàn tiền tệ của quốc gia. Do đó chúng ta cần phải thực hiện kiểm soát chặt chẽ về lĩnh vực này như là kiểm soát tổ chức tín dụng. Còn đối với người cung cấp dịch vụ tài sản ảo, chúng ta cũng phải có một cái quản lý, đúng không ạ? Thì họ cũng phải thực hiện các biện pháp về an toàn tài chính, tổ chức tín dụng, đó là họ phải thẩm định khách hàng, chúng ta phải có KYC, đúng không? Chúng ta phải lưu trữ và báo cáo những cái giao dịch mà đáng ngờ để hỗ trợ cho nhà nước trong cái công việc chống khủng bố, đúng không? Và chống rửa tiền. Và đồng thời chúng ta cũng phải lấy giữ, đúng không? Và chúng ta truyền cái thông tin một cách an toàn. Và ở đây chúng ta cũng liên quan đến nhiều thứ về người khởi tạo và người thụ hưởng khi giao dịch, bởi vì nó cũng liên quan đến quyền riêng tư, liên quan tới vấn đề bảo mật, thì chúng ta phải set up vấn đề trên. Tóm lại là theo quan điểm của tôi thì pháp luật của Việt Nam hiện nay chúng ta không có cái gọi là cấm về giao dịch về tiền ảo hay tài sản ảo, nhưng bởi vì chúng ta tất nhiên là trong trường hợp chúng ta sử dụng làm phương tiện thanh toán, đúng không ạ, hoặc là chúng ta rửa tiền thì nó có một cái số vấn đề pháp lý như chúng ta đề cập. Còn về thực tại thì chúng ta không cấm, nhưng mà thực tế nó có một cái bất cập khi chúng ta không có những cái quy định minh thị về vấn đề này. Và cái xu hướng phát triển tài sản ảo là một xu hướng theo quan điểm của tôi là không thể tránh được, và chúng ta phải nhân tiện cơ hội này. Do đó cần phải sớm nghiên cứu, cần phải sớm ban hành các quy định pháp luật liên quan vấn đề trên. Trên đây là toàn bộ bài trình bày cũng như quan điểm của tôi về vấn đề này. Không biết có bị quá giờ lắm không, đúng không ạ? Nhưng mà nó đang chống cho nên là chắc là cũng hơi quá giờ một chút. Vâng, xin cảm ơn ạ. Không sao thầy Bảo ơi, cái phần trình bày của thầy nó rất là hay và hấp dẫn, mọi người theo dõi rất là sát và rất là enjoy. Bản thân tôi thì cũng thấy rất là thích. Tôi có chuẩn bị cái phần của mình, mặc dù là chỉ có khoảng 10 phút để trình bày thôi, nhưng mà tôi cũng bị lố mất 10 phút thành 20 phút. Còn tất cả các phần trình bày của mọi người thì ai cũng bị lố cả, vì có lẽ cái đề tài nó hay mà nó nhiều quá, đúng không ạ? Nên là chúng ta cần phải chắc là có lẽ lần sau phải chuẩn bị nhiều thời gian hơn, đúng không ạ? Và cái tin vui cho tất cả các bạn là hình như vào tuần sau, tôi nói hình như thôi là bởi vì bản thân tôi cũng được mời tham gia trong đấy, nhưng mà tôi cũng bật mí thôi, là vào tuần sau thì sẽ có cái giới thiệu chính thức về một cái tổ chức nó gọi là Liên minh Blockchain Việt Nam. Thì cái liên minh này nó sẽ kỳ vọng là sẽ đem lại một cái nguồn lực mới và sẽ có thể giúp cho mọi người, cộng đồng của blockchain gọi là gom lại nhau và chia sẻ cái kiến thức và các cái cách thức để thực tế là vừa là nghiên cứu, vừa là xem xét xem là cái hoạt động của các cái tài sản ảo mà trên nền blockchain ở Việt Nam nó sẽ đi về đâu, và nó có thể lobby được các cái chính sách gì cho nó thực sự là thu hút, đúng không ạ? Bởi vì như anh Hà anh vừa nói đây là có anh Bảo anh vừa nói là nếu như chúng ta mà cứ không thừa nhận nó thì nó đi ra nước ngoài hết, chúng ta cũng tả được gì, đúng không ạ? Và như các cái công ty hiện nay đang rất là đình đám như là Skymavis chẳng hạn, thì họ cũng đang phải trú ngụ ở những chỗ khác chứ họ chưa về được Việt Nam, mặc dù là rất là nhiều các cái hoạt động thì đều là Việt Nam cả. Nên nếu mà chúng ta có thể thu hút được cái dòng vốn này mà coi nó là bằng tài sản, là tiền hay là một cái loại dạng tài sản mà được thừa nhận theo pháp luật, thì có lẽ là chúng ta sẽ vươn lên một cách rất là mãnh liệt, đúng không ạ? Và chúng ta hiện nay tôi có thể khẳng định qua những thông tin từ những người rất là thân thiết của tôi là đang có rất nhiều các cái tỷ phú trẻ tuổi và các triệu phú tiền đô trẻ tuổi và dưới tuổi 25 ở tại Việt Nam nhờ các cái hoạt động liên quan đến Bitcoin này. Bây giờ thì đang có rất là nhiều câu hỏi, nhưng mà trước khi có các cái câu hỏi dành cho các câu hỏi cho các diễn giả thì tôi xin phép là cướp diễn đàn một câu hỏi rất là nhanh đối với cả ông Anil. I took my right as a moderator to give Annie a question. You said that go back to basics, everything will be similar.
But what if somebody challenged that idea with the smart contracts? We all know that in the smart contracts, all the conditions, when they are met, it will be automatically transacted, right? And the transaction does not need any third party or any to enforce it. It's like automatic contract. For example, party A has a non-fungible token, NFT, based. There's a token put on an asset like a picture, and he put the contract there, a smart contract there, that if party B sell the same, he sell it to party B, and then party B, if he sell the asset again, like the picture, send it again to party C. The smart contract here is that you will have to return 10% once the transaction is completed to party A. So that kind of contracts will be performed purely on the blockchain technology. Nobody has to touch it, and nobody can intervene in the process. Whoever keep the NFT, he just pass it on with some value, then the money will, 10% of that value will just go back to the original owner of the picture with the embedded NFT. So do you think that with all the smart contracts replacing the normal traditional contracts, we don't need any arbitrator, or we don't need even courts or police? We just have a decentralized system that everyone take care of everyone else on this blockchain platform. What do you think? Okay, so a couple of points. Point number one is this. The example that Tony has just given, if you take out the word smart contract, everything else is just like a normal contract. Absolutely. In my mind, the only difference by inputting the word smart contract is the process through which you arrived at the contract between the parties. That's my take, right? So therefore, when the disputes arise, it's still basic contract that you fall back on, right? Now, whether you did the smart contract and it's on the blockchain, it must have gone through a process where it cleared each of the parties, so to speak. So party A has uploaded the smart contract, for example, and it's in the blockchain and it's secured, right? And the steps and the processes are taken. So to me, it's just like any other contract, right? Just the fact that it's been put through the process of the blockchain and smart contract process to get there, right? Now, the advantage of that is that you know it's secured, you know that it's not tampered with. So you don't have the additional issues that I had a matter where my general manager of my company, of the company that I was acting for, signed the contract, but he had no right to sign the contract, right? He had no authority, no power, and he couldn't even read English to sign the contract. So the issues that came out of that were complex in the sense that they were issues of fact. Whereas on a smart contract and done on a blockchain platform, you know it's secured. So the end result is when there is a dispute, which obviously you're saying that there is, you still need to go to court. You still need to go to arbitration. You still need the fundamental principles. So the fourth speaker, exactly when he quoted, right, the quote that you go back to the fundamentals. So it still applies and you still need them, right? The only difference possibly is that the court or the arbitrator would get to the end result faster because it was on a secured platform. You know that nobody can argue that actually I didn't sign that line. Actually, I didn't take this consideration. Actually, I didn't look at this paragraph. He can't go into that kind of an argument because it is in a secure platform and nobody can tamper with it. Whereas for us in a commercial matter, we'll realize that we could tamper with the terms of the contract. Right? So that kind of difficulties you won't have, but you still need arbitrators, you still need courts to resolve that matter.
right? Of course, you can take it on an online platform, and that's why I suggested the 2 slides that I spoke about on an online platform. You can go down that path as well, but you still need people to resolve the dispute for you. I hope that helps. Yeah, thank you, Anil. I think you touched the very point. Yeah. I will give priority to those who are still on Zoom, and I see a raising hand. Mr. Kung, please make the question. Yes. Actually, I just want to say my opinions about how to classify cryptocurrencies and the 2 case studies that our lecturers discussed previously. But when I heard Anthony's question, I want to comment more information about these issues. I understand that a smart contract, yes, it is like every other contract. It just have a difference. That is where the conditions that both parties agree in advance happens. The contract is executed automatically, but it's executed under the code, the computing code. So there are. I think the key issue is whether both parties understand that their intention is reflected correctly into the code. The code for the computer, execute when other conditions happen. The second thing is many smart contracts relies on the real statistics of the real world at the real time. So there are some immediate service like Oracle to import the information from the real world to the digital world, and for all the computers to understand and execute. I think we have lost your voice. What about this matter? Singaporean court already issues a judgment in which they conclude that cryptocurrency is a child asset. And the second thing is where the system, the operation of a system or even a smart contract run differently from either party intentions. The court may invite an expert. In that case, I understand that this is a main developer of the whole system, and request him to give the testimony about how did he think the system will operate in the future to settle this case. I will try to obtain a copy of this judgment and say to you. I think it will have to make a to have a clear view on the smart contract and related issues. I think that is also like some management of IP access tool at present, like Netflix or other platforms. They use the technology to prevent the exploration of digital assets, but the law provides some exception for users, such as they can save a copy for personal use purpose. But by applying the technologies, the right allowed by the law is included in the digital world. And
I think it's similar to smart contract. Maybe smart contract depends on its jurisdiction and the regulations there. It cannot be considered as a contract or a valid contract, but it still exists, and it still contribute to the development of the whole society. So I think we need more time to have a clear answer for all of these issues that you concern. Yeah. About the two case studies, because we have many attendees Vietnamese, so I would like to discuss further in Vietnamese. Sure. Em Yeah. thì dạ em rất cảm ơn các vị diễn giả hôm nay đã chia sẻ những cái góc nhìn cũng như là các cái phân tích liên quan đến cái hệ thống pháp luật hiện tại đối với cả tiền mã hóa, tiền kỹ thuật số và những thay đổi về mặt công nghệ. Liệu chúng ta có thể làm gì để bắt theo cái xu hướng này? Thì cá nhân em, thực ra em lại có một cái góc nhìn rất là khác đối với cả hai cái case study đó, dựa trên cái vấn đề là em nhìn nhận rằng là với quy định của pháp luật hiện Việt Nam Như bạn Cường bị mất tín hiệu rồi sao? Như lúc nãy tôi thấy có một bạn khác giơ tay mà không kịp mà kiểm tra thì bạn lại bỏ tay mất. Bạn Phùng Mỹ Dung ạ. Bạn Phùng Mỹ Dung. Bạn Mỹ Dung. Bạn Mỹ Dung có câu hỏi gì không Mỹ Dung? Dạ em chào các vị, dạ em chào các thầy ạ. Em có câu hỏi liên quan đến bài của thầy Hà Công Anh Bảo. Em muốn hỏi về vấn đề là nếu cái digital access mà có định nghĩa thì cái định nghĩa của digital services có cần được định nghĩa hay không, và cái sự khác biệt giữa digital access và digital services là gì? Với em hỏi một câu nữa là cái việc mình công nhận quyền đối với là quyền tài sản hay là tài sản đối với digital access, thì cái đó là mình công nhận theo vì đó cái access đó là cái bản chất của cái access là có cái quyền tài sản đó, hay là vì chính sách mà mình phải công nhận những cái quyền như vậy để thu hút đầu tư và thúc đẩy kinh tế số phát triển vậy? Dạ em xin cảm ơn. Xin mời thầy Bảo ạ. Ở đây Tony, can I just mention that just now the gentleman, Mr. Tang, he mentioned a case in Singapore. I put it in the chat. Yeah, we saw it. Yeah, thank you very much. You're welcome. It's very useful. Yeah. Mời thầy Bảo ạ. Thầy Bảo đang bị mute. Thầy Bảo bật tiếng lên ạ. Ok. Ở đây thì cảm ơn câu hỏi của bạn Dung liên quan tới cái digital access và digital service access, đúng không Dung nhỉ? Dạ service với là access ạ. Ý là tài sản và dịch vụ. Tài sản và dịch vụ kỹ thuật số, đúng không? Đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là cái vấn đề mà chúng ta đang gặp phải đó là chúng ta không có khẳng định rằng là tiền ảo hay là tài sản ảo chúng ta là hàng hóa hay là dịch vụ. Đây cũng là một vấn đề mà như đã đề cập trong cái bài nói của mình. Và chính vì vậy và khi mà chúng ta xác định nó là một cái tài sản, đúng không ạ? Thế thì chúng ta cần phải định danh cho nó như thế nào. Thì nó cũng khi mà xác định nó là các dịch vụ tài sản số, ví dụ như là banh của service của banh, đúng không?
liên quan đến các tài sản số, đúng nào? Nếu mà mình hiểu không nhầm là như vậy, đúng không bạn Dung? Dạ, có những cái dịch vụ mới giống như là Grab thì là một cái dịch vụ online hoàn toàn luôn, kết Đúng nối rồi. giữa, dạ, thì cái đó nó lại không giống với những cái dịch vụ ngân hàng số bây giờ, nó lại hơi Nhưng mới. mà tóm lại là nó liên quan đến dịch vụ cung cấp dịch vụ số, đúng không? Thì cái này thì từ bản chất của hiện giờ của chúng ta thì chúng ta cũng đã có những cái cũng tranh cãi rất là nhiều liên quan đến vấn đề này, khi như câu chuyện liên quan đến là taxi truyền thống hay là taxi công nghệ. Về bản chất của chúng ta thì hiện giờ chúng ta có cái đề cập các dịch vụ liên quan đến các dịch vụ. Chúng ta không có bóc tách nó ra, ở Việt Nam chúng ta không bóc tách nó ra là tài sản là cái dịch vụ về tài sản số hay không, mà chúng ta vẫn để cho nó trong cái dạng vấn đề liên quan đến dịch vụ. Cái đó thì cái pháp luật của Việt Nam của chúng ta hiện giờ vẫn là như vậy. Còn đối với tài sản mà liên quan đến tài sản số như đề cập đó thì chúng ta chưa có một khái niệm nào. Thế thì tại sao chúng ta cần phải có một cái khái niệm như vậy? Nó không phải là chỉ đơn thuần là liên quan tới thúc đẩy gì hay không, đúng không ạ? Mà chúng ta sẽ thấy rằng là hiện hữu, phải giải quyết câu chuyện hiện hữu là như vậy. Bởi vì chúng ta sẽ thấy rằng là thật là vô lý nếu khi mà chúng ta thấy rằng trong cái ví điện tử của chúng ta, trong cái ví của chúng ta có coins mà một người khác người ta cướp chúng ta, đúng không ạ? Và rồi chúng ta sẽ xem rằng là nó không có xảy ra chuyện gì, mà trong khi đó chúng ta sẽ thấy rằng là một người trẻ con nó không biết rằng là dạ áng chừng được bao nhiêu tiền, đúng không ạ? Thì cái đó là nó còn thiên về vấn đề bảo vệ quyền lợi cho người mà sử dụng cái tạm thời gọi là tài sản ảo đó. Thì quan điểm của thầy là nó không chỉ đơn thuần là liên quan tới cái vấn đề thúc đẩy hay không, mà bản chất thì mình nghĩ rằng nó ảo nhưng nó vẫn thuộc quyền sở hữu của người, và vì vậy cần phải bảo vệ quyền lợi đó. Và có vẻ câu trả lời của thầy có thể là không biết có đúng ý bạn Tăng Mạnh Cường lúc bạn đang chuẩn bị nói, nhưng mình đoán rằng Tăng Mạnh Cường sẽ bảo rằng là không cần đưa ra quy định gì mới, đúng không ạ? Và cái đúng không? Mình đoán ý của bạn là như vậy. Không ạ, thực ra thì em lại hoàn toàn ủng hộ cái việc là phải quy định, phải có một cái khung pháp lý chi tiết nhất có thể để điều chỉnh cái những thứ nó rất mới mẻ như thế này, và xu hướng ở hầu hết các quốc gia khác họ đều làm như vậy. Thậm chí theo em biết là khi mà cái ủy ban đánh giá về cái mức độ tương thích giữa pháp luật hiện hành của common law ở tại Anh đối với cả các cái smart contract hay là các cái cryptocurrency, dù họ kết luận rằng là hệ thống luật common law hiện tại hoàn toàn là tương thích, có vẻ là ở một cái tỷ lệ rất cao. Em xin tạm nói ví dụ như là đến 90% rồi, nhưng mà điều đấy cũng không đồng nghĩa với cái việc là họ sẽ từ bỏ đi cái việc tiếp tục đưa ra các cái quy định để điều chỉnh cái lĩnh vực này. Thì liên quan đến cái vấn đề này thì em chỉ muốn trao đổi thêm cái góc nhìn của em là mình vẫn biết là mình cần phải điều chỉnh nó thật chặt chẽ để tránh làm thất thoát nguồn thu, rồi bảo vệ quyền lợi của không chỉ công dân Việt Nam mà tất cả các tổ chức cá nhân khác hoạt động ở tại Việt Nam. Tuy nhiên là để đến được cái lúc mà có một cái khung pháp lý nó rõ ràng như thế, chắc là chúng ta sẽ phải trải qua rất nhiều thứ nó gọi là thương đau, nó phải là những cái bài học thì mới có thể, thì em nghĩ rằng là có lẽ là nó mới có được một cái khung pháp lý như vậy. Nhưng vậy thì tại sao với những cái gì mình đang có hiện tại thì mình cũng không cố gắng tận dụng nó để xử lý những vấn đề mà mình nhận thấy là mình cần phải bảo vệ ngay, chẳng hạn như cái vụ cướp tài sản. Thực ra em thấy vì quan điểm của em cho rằng là cái cryptocurrency là hoàn toàn thỏa mãn điều kiện để trở thành một cái tài sản, hay chính xác hơn là nằm trong một trong số các cái phân loại tài sản theo luật dân sự. Em thấy có rất nhiều ý kiến cho rằng là luật dân sự thì chỉ liệt kê ra các loại tài sản, vật, tiền, giấy tờ có giá. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thì tuyên bố cryptocurrency, tiền mã hóa không phải là tiền. Thì cái này cũng là rõ ràng thôi, vì nó là an ninh tiền tệ của một quốc gia. Cái này là chủ quyền rồi, nên là cũng không có gì phải bàn cãi nữa.
Nhưng mà về vấn đề liệu nó có phải là tài sản không, liệu nó có phải vật không, thì dường như là chúng ta hay sử dụng một cái, chúng ta hay coi rằng vật nó phải là một cái gì đó là thuộc về cái thế giới vật chất, nó phải có hình dạng phải được. Và đúng không ạ? Thì trên thực tế cryptocurrency là chúng ta hoàn toàn có thể tác động được đến nó. Dĩ nhiên là không tác động một cách trực tiếp mà là tác động thông qua môi trường kỹ thuật số. Nhưng mà không thể chỉ vì điều này mà chúng ta đơn thuần phủ nhận nó không phải là vật. Vì em nghĩ là dưới góc độ khoa học pháp lý thì chúng ta sẽ đánh giá cái vật nó rộng hơn. Chẳng hạn như điện năng rõ ràng được coi là một dạng tài nguyên, hay là những cái dạng tài nguyên khác ở trên môi trường số. Chúng ta đâu có tác động gì đến được, có ai sờ được điện đâu ạ. Chúng ta chỉ thấy nó biểu hiện ra bên ngoài bằng cách là sinh công khi điện chạy qua các cái sản phẩm, các cái thiết bị máy móc, nó sinh công, nó tạo ra được những cái giá trị cho cuộc sống. Mà thậm chí nhà nước còn đang bán điện cơ mà. Thế chẳng nhẽ chỉ vì nó không nhìn thấy được mà chúng ta lại cho rằng, chúng ta cũng kết luận điện năng không thể là vật. Vậy thì nó sẽ là cái gì? Và nếu mà nó không phải tài sản, tại sao nhà nước lại bán? Tại sao chúng ta vẫn phải nộp tiền hàng ngày? Còn ở một cái khía cạnh khác nữa là về mặt kỹ thuật thì cái tiền, theo em tìm hiểu, cái này không đúng với mọi loại tiền mã hóa. Tuy nhiên là đối với nền tảng của blockchain thì cái đồng Bitcoin nó được sinh ra là nó là một cái phần thưởng, một cái award của cái quá trình những người tham gia vào cái hệ thống của Bitcoin, những người cung cấp cái infrastructure cho cái hệ thống này hoạt động. Người ta đào, thực ra là người ta giải các cái câu đố, các cái thuật toán để nhằm xác lập nên các cái chuỗi thông tin, đưa thông tin vào trong các cái block và kết nối nó lại với nhau, đúng không? Để đảm bảo cái tính immutable của nó. Vậy thì trên thực tế là người ta đang chuyển hóa từ điện năng ra thành một cái mà token, một cái voucher, một cái gì đó đại diện cho giá trị. Tôi đã phải bỏ ra từng này điện năng để vận hành cái hệ thống của tôi, để compete với cả các cái miner khác, và tôi được award cái này. Thì em nghĩ rằng cái việc mà cái việc mà chỉ đơn thuần coi nó là không phải tài sản, đây Cường hơi... theo tư duy đúng là mọi thứ không thay đổi, nó chỉ chuyển từ dạng này sang dạng khác, đúng không ạ? Cho nên rằng là bởi vì từ điện, đúng không, chúng ta sẽ thấy là các châu cày của nó phải tiêu tốn rất là điện. Thế tại sao chúng ta không xem xét, đúng không ạ? Ok, thì bên cạnh đó thì cũng đóng góp thêm với Cường một chút rằng là cũng có một cái quan điểm cho rằng là hiện nay có thể vẫn xem xét là nó là một loại tài sản khi mà chúng ta xem nó là quyền tài sản. Ở đây là cũng giống như lúc anh Nhật Anh cũng đặt ra vấn đề là vậy thì xếp nó lại nào. Thì có quan điểm người ta cho rằng là nếu dựa vào cái bộ luật dân sự, cái định nghĩa của bộ luật dân sự, thì chúng ta sẽ thấy rằng là quyền tài sản là quyền trị giá được bằng tiền, đúng không ạ? Thế thì người ta bảo rằng là vậy thì quyền tài sản là quyền giá bằng tiền, vậy có nghĩa rằng là quyền có thể quy đổi hoặc có thể đánh giá theo giá trị tiền thì chúng ta được coi là tài sản, đúng không ạ? Và thực tế chúng ta thấy là cái đồng bit thì chúng ta có thể quy đổi bằng tiền, đúng không ạ? Chúng ta vẫn giao dịch được chứ không phải là không giao dịch được, đúng không ạ? Và từ đó mà khi mà chúng ta coi nó quyền tài sản thì nó lại nằm trong tài sản, và từ đó thì chúng ta xem xét là tài sản. Có một số quan điểm người ta cho rằng là luận giải nó như vậy, Cường ạ. Em thấy em cũng đồng ý là các cái loại tiền mã hóa nó cũng có thể được coi dưới dạng quyền tài sản. Tuy nhiên cá nhân em vẫn cảm giác nó là tài sản thì sẽ là phù hợp hơn. Tại vì nếu quyền tài sản thì chúng ta sẽ phải ban hành một cái văn bản quy phạm pháp luật quy định rằng đây là một quyền tài sản, thì nó mới là một cái quyền tài sản hợp pháp, thì nó mới bởi vì làm sao nó mới xác lập được quyền đối với cả các những người chủ sở hữu. Và khi cái quyền này được bảo hộ thì nó mới phải mời thêm thầy Đỗ Văn Đại vào để phát biểu về phần này thì nó mới chuẩn. Thực sự là ý tưởng của Cường thì mọi người cũng hiểu, có lẽ là sẽ phải để Cường ở trong cái ban gọi là
soạn thảo các văn bản mới để gọi là làm rõ về cái khái niệm này. Chứ còn hiện tại thì nếu mà để defend thì nó cũng sẽ có nhiều các quan điểm khác nhau và người ta cũng chưa hoàn toàn thống nhất được. Nhưng mình hiểu như thế. Rất tiếc là thời gian của chúng ta cũng rất là có hạn. Cho nên là có lẽ là chúng ta hiện nay đã bị quá lố mất 1 tiếng rồi. Đúng ra là chúng ta chỉ từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đúng không? Hôm nay thì chúng ta đã đến 2 tiếng bởi vì đề tài có lẽ là hấp dẫn quá, đúng không ạ? Thì tôi xin phép là cũng còn thấy một vài tay anh em xin phép phát biểu một câu thôi. Mời Nhật Anh. Vâng, phát biểu một câu đối với chỗ bạn Cường. Thì về bản chất á, thì pháp luật là để điều chỉnh tất cả các mối quan hệ xã hội, và ngoài ra thì cuộc sống thì rất là muôn màu muôn vẻ. Do đó thì pháp luật không thể nào mà chạy theo kịp được cuộc sống xã hội, thì nó luôn có một cái khoảng trống giữa thực tiễn cuộc sống và các quy phạm pháp luật để điều chỉnh những cái vấn đề đó. Do đó thì tôi nghĩ là cái ý tưởng của bạn thì cũng là rất là tốt. Tuy nhiên thì pháp luật Việt Nam nữa, đặc thù của pháp luật Việt Nam là pháp luật hành văn. Do đó là để thay đổi một chính sách hay là thay đổi một đạo luật thì cái gì nó cũng cần có một thời gian. Và chắc chắn là việc thay đổi về pháp luật thì nó không thể nhanh bằng sự phát triển về công nghệ. Như bạn thấy là từ khi mà Bitcoin ra đời là từ năm 2008 tới giờ thì nó đã trải qua rất nhiều các sự phát triển, cho đến bây giờ là từ Bitcoin đã trở thành tiền ảo thì đã trở thành những cái NFT hay là những cái metaverse như hiện tại. Thì đây là một chút ít chia sẻ của tôi dưới góc nhìn của một luật sư, và cũng thực ra thì tôi cũng có quan tâm, cũng có đầu tư một ít tiền ảo. Tuy nhiên thì với góc độ là nghề nghiệp thì luật sư thì thấy đâu cũng rủi ro, nên là tôi thực sự là cũng không có dám mạnh tay mà đầu tư vào tiền ảo. Đấy là một chút chia sẻ với bạn Cường. Cảm ơn anh Tony. Dạ vâng, em chỉ còn một cái điểm thắc mắc nhỏ nữa thôi ạ. Thực ra là em hiểu là rất nhanh nhé Cường nhé, bởi vì chúng ta đang bị lố giờ nhiều quá rồi. Dạ vâng ạ, em hiểu là Việt Nam mới chỉ là tuyên bố là chúng tôi không công nhận cái tiền ảo là một đơn vị tiền tệ, chứ không có văn bản nào tuyên bố là tôi không công nhận tiền ảo là một loại tài sản, đúng không ạ? Em chỉ muốn xác nhận cái thông tin này thôi, vì cái ý tưởng của em là dựa trên cái là các ông không cần phải sửa gì hết, dùng đúng những cái hiện tại. Chỉ có điều là chúng ta tư duy mở hơn một tí, để trong cái giai đoạn chuyển tiếp khi mà chưa ban hành được luật thì chúng ta vẫn có thể giải quyết được những cái vấn đề cuộc sống, những thứ mà công nghệ nó thay đổi, nó đem lại, nó tác động đến cuộc sống ạ. Nhất trí thôi Cường ơi, mà mình cũng báo Cường tin mừng là chưa ai buôn crypto ở Việt Nam mà bị bắt cả. Mình chưa thấy ai mua bán mà lại bị bắt do gọi là trái cái quy định của ngân hàng nhà nước cả, đúng không ạ? Mặc dù có những văn bản này. Hiện nay thì vẫn còn khoảng 12 câu hỏi của rất là nhiều các cái bạn hỏi bằng cách nhắn tin trong quá trình các bạn đăng ký. Thì tôi chỉ xin pick up lên một câu hỏi thôi, bởi vì chúng ta đã bị quá lố giờ rất là nhiều rồi. Thì câu hỏi này nó liên quan đến cái phần mà thực tiễn của Việt Nam, nên tôi nghĩ cũng nên hỏi lại và cũng address cái câu hỏi này cho thầy Cao Nhật Anh. Đó là cái có vài câu hỏi nhưng nó cùng nội dung gần giống nhau. Đấy là khi mà các bên một cái bên chủ thể bị xâm nhập cái ví điện tử, và vì xâm nhập cái ví điện tử này nên bị chiếm đoạt một cái số lượng tiền ảo, thì người này có đòi được không, và nếu mà đòi thì đòi bằng cách nào? Thì thông qua những cái án lệ, những cái không phải án lệ, những bản án mà anh Cao Nhật Anh đã trình bày, thì cái quan điểm của anh với tư cách của luật sư rất là tranh tụng rất nhiều. Thì anh có cho cái lời khuyên cho cái bạn này là gì không ạ? Thực tế thì theo như phần trình bày của tôi thì cái hiện nay là Việt Nam là đã không công nhận tiền ảo. Do đó là người sở hữu tiền ảo gặp rất nhiều rủi ro trong việc bảo vệ tài sản của mình. Như cái phần trình bày của tôi cũng có nêu là trong trường hợp mà ví dụ như bị hack tài khoản ví điện tử, hoặc là bị xâm nhập trái phép, hoặc là bị cưỡng đoạt tài sản như trong cái vụ vừa rồi, thì thực sự là rất khó để có thể được pháp luật bảo vệ trong cái trường hợp này. Ngoài ra thì một đặc điểm khác
của tiền ảo là cái tính ẩn danh của các ví điện tử, thì nếu như mà không có sự am hiểu về công nghệ thì thực sự là rất khó để có thể lấy lại được những cái số tiền mà mình đã bị mất. Cảm ơn thầy Cao Nhật Anh. Còn một cái câu hỏi khác tương tự như thế, và tôi nghĩ rằng câu trả lời của thầy Cao Nhật Anh cũng đã trả lời luôn cho câu hỏi đó rồi. Đó là khi mà một bên mua bán tiền ảo mà không thực hiện cái nghĩa vụ giao tài sản thì có bị chịu trách nhiệm dân sự gì không? Tức là có cái sự trao đổi, nhưng cái trao đổi này thực tế là hiện nay pháp luật chưa công nhận, đúng không ạ? Nếu như mà không thực hiện. Vâng, thì cũng xin chia sẻ kinh nghiệm từ bản thân thôi. Thì tôi cũng có tham gia một số các diễn đàn về tiền điện tử. Thì trong một số trường hợp như ví dụ như là các bạn mua bán giao dịch tiền điện tử trên các sàn giao dịch điện tử, sau đó thì các bạn tuy nhiên khi đến cái giai đoạn mà thanh toán thì các bạn lại thực hiện qua phương tiện là chuyển khoản ngân hàng. Thì theo như tôi được biết là trong hiện nay thì ngân hàng nhà nước cũng đã có các văn bản cảnh báo đến các ngân hàng thương mại là ví dụ trong các nội dung chuyển khoản có các nội dung có liên quan đến việc mua bán tiền điện tử, thì các giao dịch chuyển khoản ngân hàng đấy có thể bị pending để xác minh xử lý. Và trong trường hợp đấy thì cũng như là tôi đã trình bày là thực sự rất khó để các bạn có thể bảo vệ được quyền lợi chính đáng của mình. Vâng, xin cảm ơn. Chắc là tôi đã cũng xử lý xong một cái phần moderate rất là khó khăn, bởi vì các diễn giả cực kỳ hăng say và cả những cái người khán giả cũng đã rất là hăng say. Chúng ta bị lố giờ mất hơn 1 tiếng đồng hồ, thì chắc là xin chuyển lại cho MC Vân Anh để MC Vân Anh kết thúc chương trình ạ. Dạ vâng, cảm ơn anh Nam. Chắc là vừa rồi cũng một phần moderate rất khó khăn của anh Nam, và rất là may khi mà cuối cùng thì phần Q&A của chúng ta cũng có thể tạm dừng ở đây, nhưng mà tuy nhiên chúng ta chỉ tạm dừng thôi. Còn rất nhiều những cái buổi talk show, những buổi event sắp tới của VF sẽ có rất nhiều sự kiện hấp dẫn, và cũng rất là mong là anh Tăng Mạnh Cường cũng như là bạn Dung và những người khác, nếu mà chúng ta rất là quan tâm về những sự kiện, về những cái vấn đề chủ đề của trọng tài, thì các bạn cũng đừng quên đừng quên việc follow các cái fanpage cũng như là các cái bài viết của VF để có thể có những thông tin mới nhất về các sự kiện của VF sắp tới nhé. Và chúng ta sẽ còn trao đổi nhiều những cái buổi chủ đề như thế này hấp dẫn hơn nữa. Và cuối cùng thì để kết thúc chương trình thì tôi cũng được thay mặt ban tổ chức của VF xin được gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất đến tất cả các khách mời của chúng ta đã tham gia buổi talk show ngày hôm nay. Xin được cảm ơn thầy Cao Nhật Anh, xin được cảm ơn thầy Hà Công Anh Bảo, xin được cảm ơn bác An Niu, và cũng cảm ơn anh Nguyễn Trung Nam đã tổ chức buổi talk show vô cùng ý nghĩa này. Và cũng xin được cảm ơn tất cả các bạn khi mà đến giờ phút này chúng ta vẫn ngồi theo dõi trước link Zoom để chúng ta có thể xem và cùng trao đổi với các khách mời của chúng ta, và cũng để góp phần có một sự hấp dẫn nhất định cho buổi talk show ngày hôm nay, cũng là một phần lớn nhờ sự đang tham gia và đóng góp ý kiến của các bạn nữa. Chúng ta cũng sẽ hẹn gặp lại nhau trong những buổi talk show tiếp theo, và chúng tôi cũng hy vọng rằng là VF sẽ tiếp tục là nơi mà các bạn tin tưởng và cung cấp cho các bạn những kiến thức tốt nhất liên quan đến lĩnh vực trọng tài, và cung cấp cho các bạn những khóa học về lĩnh vực trọng tài trong thời gian tới. Và rất là mong muốn các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ VF. Hẹn gặp lại các bạn trong những buổi talk show cũng như là trong những sự kiện sắp tới. Chúc các bạn sẽ có một giấc ngủ ngon và có những ngày nghỉ cuối tuần thật là vui vẻ. Thank you, Mr. Anil, for joining with us and attending with VF. And I think that I hope that you will support and follow VF in the future, and you will accept our invitation in the future. And thank you for sharing and for sharing experience. And thank you again. Yes. Thank you, Anil. Yeah, thank you. You're most welcome. I just sent my slides, but I'm going to adjust it because I'm just going to add 2 more slides giving examples of Singapore cases, right? So please ignore my last one. I'll just add that on. All right? Yeah. Thank you. Good night, everyone. Good night. Yes, No, it's very night. late in Singapore right now. Thank you. Bye-bye. Good night. Ok, chào tất cả các anh chị ạ. Vâng. Xin chào thầy Bảo nhé, chào thầy Nhật Anh. Dạ vâng, chúc mọi người ngủ ngon. Em chào các thầy ạ. Chào các diễn giả, chào các anh chị ạ.